Ông bước đến bàn thờ thắp cho ông Hoạt một nén hương, nhìn thẳng vào tấm ảnh thờ mà lẩm bẩm vài câu tâm sự. Anh Hoạt, tôi là Phê đây. Chả biết anh có nghe được tôi nói hay không, nhưng tôi vẫn phải nói. Mong anh thương lấy vợ mình, đừng để bà ấy buồn lòng nữa. Anh gắng nốt lần cuối về báo mộng dặn dò bà ấy vài câu, để bà ấy yên tâm sống tốt. Chứ tôi thấy tình hình không ổn chút nào. Còn cái thì ở xa, tính tình hầm dở, được mỗi cây nam thì cũng bỏ mẹ ở nhà rồi. Mong anh linh thiêng phù hộ cho bà ấy. Tôi chỉ cần thế thôi anh ạ. Ông Phê nói xong mấy lời từ tận đáy lòng, vái lại 4 cái an ủi linh hồn người đã khuất, rồi quay lại giường nhìn bà nương. Lòng ông bỗng dưng quặn thắt. Vợ ông cũng từng trải qua giai đoạn bệnh tật dài ngày, dẫn đến mất hết sinh khí rồi qua đời. Nhìn bà nương, ông lại ám ảnh liên tưởng đến vợ, đành vội vàng dặn dò cô Soan vài câu rồi ra về. Ông sợ đối diện với ký ức khủng khiếp đó, ông không dám nán lại quá lâu, đành lóc cóc đạp xe lên xã báo cáo công việc, rồi lại về nhà nuôi cá trồng rau. Thế nhưng lý trí muốn trốn tránh, còn quả tim thì không đồng ý. Nhất Kiến bắt ông để ý đến bà, quan tâm lo lắng cho bà. Đôi lúc trên đường đạp xe, ông còn không biết mình đạp xe đi đâu. Có phải ông già rồi, dẫn đến lẩm cẩm rồi hay không? Bà nương khi tỉnh dậy cũng là 2 tiếng sau đó. Mặt trời lên cao kéo theo từng tia nắng vàng vọt. Cô Soan vừa phơi mớ quần áo ướt cho bà xong, chạy vào ngó nghiêng, thấy bà tỉnh dậy liền hốt hoảng. Ôi trời, bác làm vợ chồng em lo gần chết, bác thấy trong người thế nào rồi? Cô Soan đấy à? Cô qua chơi đấy à? Chơi bời gì, bác còn mệt nằm nghỉ đi, em lấy cháo cho bác ăn. Khớm, bác bị ngất đấy, may có ông trưởng thôn phát hiện, không thì toi. Bà nương nghe vậy mà trong lòng cười thầm, vẻ mặt còn có chút phấn khởi. Chết sao? Bà chẳng đang mong chờ còn gì. Chết là được giải thoát, chết là được đi theo chồng bà, được sống cùng ông dưới địa phủ. Bà còn mong chờ điều gì hơn kia chứ? Cô Soan đâu có biết cái suy nghĩ lệch lạc của bà, vẫn đòn đả lấy cháo, lấy thuốc đưa cho bà. Bác nương, ăn miếng cháo rồi uống thuốc, thuốc bổ thôi bác ạ, chồng em mới mua đem về. Nào, bác dậy ăn miếng đi. Cảm ơn cô Soan, cô cứ để đấy cho tôi. Ông trưởng thôn qua nhà tôi sớm, không biết có chuyện gì. Em nghe bác ấy kể là gặp ác mộng khủng khiếp lắm, liên quan đến cả mụ Xuyến cầm dao đánh đuổi bác, nên chạy qua xem thử. Đúng là giấc mơ có thật, bác gặp chuyện ngay. Lần sau bác đừng nằm ở chiếu ngủ nữa, lên giường mà nằm, không chết thật đấy. Chết thì càng tốt cô à, đỡ tội mấy đứa con. Chết cho xong, ai rồi chả phải chết. Ấy, bác đừng nói linh tinh, phủi phui cái miệng. Em biết bác còn buồn, còn đau, nhưng cuộc sống còn nhiều điều tốt đẹp phía trước. Mình còn con cái, cháu chắc cơ mà. Phải sống tốt để bác Hoạt dưới suối vàng còn an lòng chứ. Cảm ơn cô Soan nhiều lắm. Cô bận việc cứ về làm. Tôi không sao đâu. Chắc tôi ngủ thêm một chút nữa. Vậy bác ăn rồi uống thuốc xong em mới về được. Chồng em mà có hỏi, em còn biết đường mà nói. Không lão ấy trách em chết. Nghe cô Soan nhiệt tình với mình như vậy, bà nương không biết làm gì, ngoài ăn cho hết bát cháo, uống 10 viên thuốc cho vợ chồng cô chú yên lòng. Xong xuôi bà lại ôm gối quay mặt vào trong tường, nghĩ ngợi những điều vẩn vơ. Bà đã trở thành một người hoàn toàn khác so với con người mạnh mẽ kiên cường trước đây. Bà rơi vào tuyệt vọng, cô đơn. Trong đầu của bà chỉ toàn nghĩ đến cái chết. Liệu ai có thể thấu hiểu cho bà? Ai là người bên bà lúc rơi vào vực thẳm đây? Mấy ngày sau đó vẫn chưa thấy con gái út hay anh chị Đông Tây về với mẹ già. Ông Phê cứ chiều chiều lại đạp xe ra thăm nom bà. Hôm thì mang cho ít rau củ, hôm mấy quả trứng gà. Có hôm ông vác cả quả mít chín mới hái từ trên cây mang sang cho bà. Cứ nghĩ bà nương vui vẻ nhận lấy cho ông an tâm. Ai có dè, bà hờ hững dắt quả mít lên yên xe, cột dây chun bắt ông đem về.
Ông đem về cho vợ chồng, con cái thằng Hải nó ăn. Tôi không ăn đâu. Chuối ông cho đang còn cả nải kia kìa. Sao bà lại không ăn? Bà tính để suy kiệt như hôm nọ à? Tôi không chạy qua cứu bà nữa đâu. Tôi không sao hết. Tối muộn rồi, ông về ăn cơm đi. Tôi cũng phải làm cơm thắp hương cho ông Hoạt đây. Thôi được, bà nói thế thì tôi đem mít về. Nhưng mà này, bà không được suy nghĩ linh tinh đâu đấy. Ngủ sớm cho khỏe. Ngày mai tôi qua chơi với bà. Bà đừng vội từ chối. Tôi hứa với cái Nam rồi. Khi nào nó về thì tôi không sang nữa. Tôi về đây. Không để cho bà nương nói thêm, ông Phê mỉm cười dắt xe đạp đi về. Vừa đi vừa tủm tỉm cười hiền. Cái hình ảnh đó không may lại lọt vào mắt của lão Sáu. Lão trợn mắt to lên nhìn, trong lòng hậm hực không thôi. Ông Phê huýt sáo vui vẻ dựng xe vào cây rơm cạnh giếng, bê quả mít xuống, gọi thằng cháu nội oang oang. Thằng Vẹt đâu rồi? Ra đây ông bổ mít cho ăn này. Thơm quá rồi đây. Thằng cháu lon ton chạy ra sân với ông nội. Hải cũng từ tốn bước ra từ sau nhà. Thấy bố lấy dao bổ mít, hắn lại lẩm bẩm trong miệng. Bố lại mang mít cho bà nương, rồi bị từ chối chứ gì. Con không tiếc quả mít, nhưng mà bố bớt qua lại với bà ta đi. Người ta đồn đại nhiều như thế mà cứ vác mặt sang đó được. Này, mày không nói được lời nào tử tế thì im cứ mồm vào. Hàng xóm láng giềng lúc khó khăn không giúp thì đợi đến lúc nào? Ai nói gì hay đồn đại cái gì kệ người ta, tao không quan tâm. Bố không quan tâm, nhưng còn vợ chồng con nữa chứ. Vác mặt ra ngoài đồng người ta xỉa xói cho, mặt có mà đeo mo. Bố bị bà ta cho ăn bùa mê thuốc lú á. Cái thằng mất dạy này, mày hỗn với tao thế hả? Ông Phê mất bình tĩnh, chém quả mít làm đôi, vứt con dao xuống đất, lấy chân đá hai nửa quả mít lăn lòng lóc. Chị Mai vợ anh Hải thấy ồn ào to tiếng, tình hình bố con căng thẳng, chạy vội từ bếp ra giếng, bế đứa con trai đang hoảng hồn đi chỗ khác. Chị sợ nhất là hai bố con nhà này khẩu chiến, sợ trong lúc nóng giận lại mất kiểm soát mà hại đến mẹ con chị. Chạy hẳn ra ngoài ao cá mà chị vẫn còn nghe thấy tiếng hai cha con đấu đá lẫn nhau. Bố thôi đi, bố ra rồi nên lầm cẩm, đường đường để trưởng thôn mà làm chuyện mất mặt. Hay bố và bà ta có tình ý gì với nhau hả? Mẹ con mất còn chưa xanh cỏ mà bố đã đi tòm tem với một bà già hại chết chồng. Mày câm mồm ngay cho tao. Ai cho mày có suy nghĩ như thế hả Hải? Mày đổ oan cho tao, cho cả bà ấy. Thất đức lắm, con với cái mất dạy. Con có mất dạy cũng vì nghĩ cho bố. Nếu bố còn thương mẹ, thương con thì làm ơn hãy ở nhà nuôi cá, trông cháu nội học hành đi. Làm ơn nghe lời con đi. Nếu bố không nghe lời, con sẽ quỳ xuống trước mộ của mẹ mà xin mẹ kéo bố đi đấy. Thằng mất nết, mày không phải là con tao. Khốn nạn, nuôi mày khôn lớn để giờ mày trá treo với tao hả? Ông Phê tức giận quá, không kiểm soát được hành vi của mình, bỗng hai tay ôm lên ngực mà thở dốc. Hải chứng kiến một màn kinh hoàng, vội vàng chạy lại gần đỡ lấy ông vào nhà. Anh cũng sợ lắm chứ, sợ bố có mệnh hệ gì thì anh biết ăn nói thế nào với mẹ. Anh nóng tính giống ai chứ? Giống ông cả thôi. Có giận ông 9 thì anh cũng giận bản thân mình 10. Dân làng đồn thổi cũng không dám lên tiếng bênh vực cho bố mình, còn âm thầm tin vào lời đồn đó. Là anh có lỗi, anh hèn nhát. Bố anh nói đúng, anh khốn nạn thật rồi. Ông Phê choáng váng nằm trên giường. Hải vừa xoa dầu massage cho bố, vừa xin lỗi không rời miệng. Cảnh tượng này gần đây thường xuyên xảy đến, khiến cho Mai cảm thấy khó chịu. Chị để thằng Vẹt xuống sân, vừa nấu cơm vừa suy nghĩ giải pháp để giúp chồng. Chiều hôm sau đó, ông Phê mệt nằm liệt giường. Bà nương cũng ngóng ông qua. Đợi mãi không thấy, lại lúi húi nấu cơm tối cúng cho chồng. Gần đến 49 ngày chồng mất, bà vẫn cặm cụi siêng năng khấn vái cho ông. Âu rằng sau 49 ngày đó sẽ được cùng ông đoàn tụ. Ý nghĩ này của bà không ai biết, ngay cả đến ý chí quên đi nó, bà cũng không làm được. Bà chết chìm trong dòng chảy của cái chết và chờ đợi từng ngày được theo ông.
Bà suy kiệt thật rồi, không còn ai có thể cứu vớt. Tối muộn, nghe tiếng ếch nhái văng vẳng sau nhà, biết thời tiết sắp mưa, bà nương tranh thủ kéo củi khô, ít rơm vào bếp, dọn dẹp đồ đạc ngoài sân mang vào trong hè. Xong xuôi mới ngồi dưới bàn thờ tâm sự với chồng. Bóng dáng đìu hiu cô quạnh đó lại rơi vào tầm mắt của lão Sáu. Lão đứng thập thò bờ rào, ngó đầu nhìn xuyên vào màn đêm, thẳng tắp đến khung ảnh của ông Hoạt. Lão đang thèm thuồng dục vọng, lão bứt rứt khó chịu. Suy tính của lý trí lúc này đã thua cuộc với bộ phận bên dưới chiếc quần kaki nhầu nhĩ kia. Lão đắn đo một chút, cũng không thể nào lý giải được cái sự thèm khát thân thể của bà nương, tại sao nó cứ cuộn trào trong người hắn. Vì nguyên nhân cái chết của ông Hoạt, hay bởi vì hắn thèm một nơi để giải quyết. Còn mụ Xuyến chết tiệt dám cấm cửa lão, còn mụ vợ chết bằm dám chê bài lão. Giờ đây lão biết bà nương thân cô thế cô, không ai ở bên quan tâm chăm sóc. Lão sẽ biến bà ta thành nhân tình của lão. Nghĩ vậy, lão hả hê, không chần chừ thêm nữa, vươn tay nhảy phốc lên bờ rào, sau đó đi nhẹ nhàng vào bên trong nhà, đứng sau lưng bà nương một khoảng. Nhìn thấy bà gầy hơn trước, nhưng bờ mông tròn căng kia vẫn đung đưa nhịp nhàng trong vầng mắt. Chiếc áo vải sờn cũ không che được bầu ngực phập phồng kia. Lão thèm khát lắm rồi, không thể nào kìm hãm được nữa. Bà nương, còn thức đó hả? Cái gì? Ai đấy? Sao dám vào nhà tôi? Bà nương kinh ngạc vô cùng khi thấy lão Sáu đứng sau lưng mình, nở một nụ cười quái dị. Không thần không quen, còn chưa kể bà xem lão như người chết, không thèm quan tâm. Cớ sao lão còn dám mò mặt đến nhà bà vào tối muộn thế này chứ? Bà nương, là tôi đây, tôi Sáu đây. Thấy đèn còn sáng, tôi có ý muốn vào thăm bà. Thăm tôi gì giờ này? Sao chú không gọi cổng mà tự ý trèo rào vào chứ? Chú muốn dọa tôi chết đấy à? Ấy, tôi gọi bà là bà, vì gọi theo vai vế vợ của ông Hoạt. Chứ còn không phải vợ ông Hoạt thì gọi là em nương tôi. Đó mà chú tôi. Tôi có chết chồng hay sống chồng thì chú nên gọi tôi như xưa. Giờ muộn rồi, tôi không tiếp khách, mời chú về cho. Thái độ cương quyết đuổi khách của bà nương khiến lão Sáu điên đầu. Lão muốn nhẹ nhàng dụ dỗ bà vào chồng, nhưng có lẽ bản chất của bà không phải là chuyện đơn giản với lão. Tôi chỉ muốn nói chuyện nhẹ nhàng, tâm sự đôi điều với bà thôi, cớ sao lại đuổi tôi về chứ? Tôi không khiến, mời chú về cho. Này bà già kia, đánh đá quen thói, chồng chết vẫn không chừa. Bà có tin thằng Sáu này cho bà một trận hay không? Biết con mụ này đánh đá thì đừng có đụng vào, khôn hồn thì cút về, không tôi la làng lên bây giờ. Bà có giỏi thì la lên đi, tôi thách cả lò nhà bà đấy. Dứt câu, lão nhảy chồm lên người của bà nương, một tay bịt miệng, một tay giữ chặt cơ thể gầy yếu của bà, hơi thở hồng hộc điên cuồng. Ngày giữa đêm tối, trước bàn thờ của ông Hoạt, có một người đàn ông cưỡng chế áp đặt một người phụ nữ để làm điều sằng bậy. Người đó không phải ai xa lạ, chính là người vợ của mình. Ông Hoạt có nhìn thấu hay không? Có cách nào để cứu được vợ mình hay không? Chẳng có cách nào nữa. Bà nương do thời gian này lao lực, không chịu ăn uống, cơ thể gầy gò yếu đuối, không thể khống chế được một người đàn ông hung bạo, hừng hực lửa tình. Lúc này chỉ biết ú ớ những tiếng kêu la bất lực. Lão Sáu đè bà nương xuống chiếu, xé toạc chiếc áo vải mong manh của bà, để lộ bầu ngực nhăn nheo đã nuôi dưỡng 3 đứa con trưởng thành. Lão ngấu nghiến vào đó mà quên đi điều cơ bản khi làm một con người. Lão bây giờ không khác gì một con thú đê tiện, cầm thú nhìn thấy lão còn hoảng sợ đôi phần. Hai bàn tay không ngừng an phận, vừa xé quần áo, vừa mân mê bờ mông căng tròn của bà. Tởm lợm hơn nữa, lão còn đưa miệng hôn ngấu nghiến lấy môi của bà, bạo lực xem bà như một mớ rẻ rách mặc định giày vò. Cứ như vậy tấn công thô bạo lên thân thể của bà. Ngoài nước mắt và tủi hờn, bà nương không thể làm gì hơn. Hai bàn chân cũng bị thân thể to lớn của lão đè nặng. Bà chống cự không được, càng vùng vẫy càng bị siết chặt hơn. Lúc này ngoài khóc ra, bà không thể làm được gì nữa.
Lão Sáu điên cuồng ra vào trên thân thể của bà, hừng hực như chưa bao giờ được thỏa mãn như vậy. Tiếng thở dốc, mùi mồ hôi quyện vào nước mắt của bà, tạo nên một khoảnh khắc ô nhục nhất trong đời của bà. Ô nhục hơn cả lúc bà bị em gái của chồng cướp đất, đuổi cả gia đình bà ra khỏi nhà. Ô nhục hơn cả lúc bà bị cả làng vu oan cho tội giết chồng. Ô nhục hơn cả lúc mụ Xuyến vác bụng bầu đến ăn vạ trước cổng nhà bà. Tất cả những điều đó đều không khiến bà nhục nhã ê chề như lúc này. Sau khi cơn thủy triều dồn dập thả trôi vào cơ thể của bà, lão Sáu thở dốc, cơ thể nặng trịch vẫn chưa chịu rời khỏi cơ thể của bà. Nhìn thấy bà nương không còn phản ứng, nằm im hưởng thụ, lão lại được dịp hả hê, tay vẫn bịt chặt miệng của bà, tiện mồm trêu ghẹo. Đúng là đàn bà, sướng bó mẹ còn lắm mồm chê bài. Ông phải làm cho sướng đến run cả người. Có khi lại thèm khát ông mày rồi cũng nên, phải không? Bà nương đưa đôi mắt căm phẫn nhìn lão. Dù bóng đêm che lấp nguồn sáng, nhưng vẫn nhìn thấy được ánh mắt của bà nương lúc này. Uất hận căm thù. Một giây phút trước bà còn muốn chết, muốn từ giã cuộc đời này để đi theo chồng. Nhưng từ bây giờ, bà khao khát được sống. Sống để trả thù, sống để tận mắt nhìn thấy người đàn ông này phải gặp báo ứng ra sao. Bà không còn phản ứng thái quá nữa, vì có cố gắng chống chế cũng không ăn thua gì với lão Sáu. Bà nằm im buông lỏng hai cánh tay chịu trận, nước mắt âm thầm rỉ nhau không ngừng tuôn trào. Bà có căm hận lão đến mấy cũng phải nhẫn nhịn vào giây phút này. Lão Sáu từ từ buông lỏng bàn tay ra khỏi miệng bà, rút hết tinh túy của bản thân ra cửa mình của bà. Chồng lão còn sung sức lắm, nhưng vì có chút sợ hãi nên vội vàng nói tiếp. Khôn hồn thì bà ngậm mồm, đừng có bép xép chuyện này với ai, không thì ô nhục bản thân, còn cái của bà cũng nhục theo đấy. Mà có nói ra cũng chả ai tin lời bà đâu, tiếng đồn bà giết chồng vang xa lắm rồi, nhớ nghe chưa? Thấy bà nương im lặng, vẫn nằm bất động, khuôn mặt không cử động, lão ta lại nói tiếp. Thế nào? Thấy tôi và thằng chồng của bà, ai làm cho bà sướng hơn? Nếu thèm khát quá thì cứ tìm ông đây. Ông hứa sẽ làm cho bà sung sướng. Nhớ đừng có kể vai chuyện này, không ai tin bà đâu. Dứt lời, lão đứng dậy kéo quần, lững thững bước nhanh ra về. Mặc kệ cho bà muốn làm gì thì làm, lão không cần quan tâm nữa. Nỗi bức bối giải quyết xong rồi, lão lại tiếp tục vờn quanh giữa ba người phụ nữ. Một người vợ bù nhìn, ôm ấp 4 đứa con gái. Một con đàn bà tình nhân, khao khát một danh phận. Một người phụ nữ mất chồng, giờ đây mất cả nhân cách để làm một con người. Lão là sướng hay chính là bể khổ về sau đây? Một lúc sau đó, bà nương vẫn nằm im bất động. Bà đang suy nghĩ, tại sao cuộc đời của bà lại bất hạnh như vậy? Bao nhiêu thứ dơ bẩn nhất đều giáng xuống đầu của bà. Kiếp trước, bà làm sai điều gì mà kiếp này bị đọa đầy gian truân? Bà biết lão Sáu nói đúng, bây giờ bà có la hét, có kiện cáo, có thành bình bản thân oan ức, mong người ta thấu hiểu, cũng không một ai tin lời của bà. Bà sống gần 60 năm trên cuộc đời, chưa bao giờ nhục nhã thế này. Bà nằm đây, dưới di ảnh của ông mà lòng đau như cắt. Không còn ông nữa, không có ai bảo vệ cho bà biết phải làm sao đây? Ngoài bầu trời đêm, tiếng ếch nhái vẫn thi nhau kêu râm ran, mưa nhỏ thi nhau trút xuống, không cần chờ đến sáng mai nữa. Mưa đã rơi xuống rồi, ông trời cũng đang khóc vì thương xót cho bà. Vậy thì hà cớ gì bà lại phụ lòng của ông trời chứ? Bà phải sống để báo thù, để rửa oan cho mình. Mạnh mẽ và quyết tâm, bà nương dứt khoát bò dậy, mặc kệ trời đổ mưa càng lúc càng nặng hạt. Bà đem bản thân giấu dưới cơn mưa kia, không khóc, không oán, cứ lặng lẽ ngồi dưới nền đất lành, suy ngẫm về cuộc đời bất hạnh mang tên chính mình. Mưa tầm tã mấy ngày mấy đêm, trong căn nhà mái ngói đơn sơ ấy vẫn thơm mùi thức ăn, vẫn đầy đủ nhang khói cho người đã khuất.
Bà nương bên ngoài vẫn cặm cụi mò mẫm bình thản như chưa có chuyện gì xảy ra. Chỉ có bên trong, cơn bão lòng thật sự kéo đến. Mưa gió cũng ngăn cản bước chân của ông Phê. Ông thật sự lo lắng cho bà, nằm trên giường nhìn qua ô cửa sổ nhỏ, nhìn từng hạt mưa rơi xuống ngọn lá chuối xanh. Lòng ông cũng trống trải không yên. Mùa thu đã đến thật rồi. Mùa thu mọi năm ông còn nhìn thấy vợ mình nằm ngắm lá vàng rụng lả tả sau vườn. Năm nay chỉ có ông nằm đây, hồi tưởng nhớ nhung. Giờ đây ông làm bạn quan tâm đến bà nương như vậy là sai với vợ ông ư? Người chết rồi liệu có trách tội ông không? Mùa thu này thật sự bi thương với cả hai người bước vào tuổi xế chiều. Bà nương trôi qua thêm vài ngày, thái độ vẫn bình lặng như nước. Chú Luận và cô Xoan trông vào còn vui vẻ thay cho bà. Thấy bà ăn uống điều độ, trồng rau nuôi gà, bà còn ra đồng cắt cỏ ném xuống ao cá, khiến những tin đồn được dịp bung xõa. Dân làng tiếp tục nói xấu bà mặt dày, chồng mới chết mồ còn chưa cứng đất, mặt mày đã hớn hở ra đường đong trai. Bà không sợ, bà bỏ mặc tất cả. Thứ bà đang muốn làm, thiên hạ làm sao đón biết được. Bà có sẵn một kế hoạch trả thù, sẵn sàng tấn công. Bà sẽ không còn yếu đuối nữa. Sáng hôm sau trời ngớt mưa, ánh nắng len lỏi qua cây cột điện, leo lên mái nhà hóng hớt. Bà nương đem mấy chai thủy tinh đập vỡ thành từng mảnh vụn nhỏ. Bà còn ít tiền tiết kiệm đem ra nhờ chú Luận gọi thợ xây giúp cho bà bức tường kiên cố. Chú Luận cũng không hỏi lý do, một tay giúp thợ làm việc, một chân huy động mảnh chai từ mấy nhà hàng xóm, gom hết cho bà nương xây tường. Lão Sáu có đi qua, đưa ánh mắt dò xét nhìn vào nhà bà nương, có đụng chạm với bà, nhưng bà mặc kệ, hận thù không biểu lộ ra khỏi gương mặt, điềm đạm như không quen biết, tiếp tục đập vỏ chai trộn với xi măng xây tường. Lão lại mò qua nhà mụ Xuyến, ném cho mụ mấy trăm nghìn, ngồi xuống giường hách dịch kênh kiệu nói: "Gần đẻ rồi phải không? Bao lâu nữa?" "Hơn tháng nữa, mới hơn 34 tuần, cứ để con đủ ngày đủ tháng rồi hãy ra chứ." Mụ Xuyến muối mặt vừa nhặt tiền bỏ túi, thấy có vài trăm nghìn tiền lẻ, mụ nặn ra nụ cười méo mó, vừa xoa bụng con trai cưng vừa mè nheo: "Cả tuần nay mưa gió, em cũng chưa mua cho con được hộp sữa nào. Mấy hộp sữa đặc ông Thọ anh mua hết cả rồi. Đưa thêm cho em ít tiền nữa đi." "Chê ít hả? Thế là nhiều rồi đấy. Đừng có vòi thêm nữa. Dạo này làm ăn không được. Người ta có chết đâu. Có bán được cái quan tài nào đâu mà có tiền. Tiêu tiết kiệm thôi." "Em mua quần áo, dụng cụ đi đẻ nữa. Anh nhớ đưa thêm cho em ít nhất là 2 triệu mới đủ. Con không thể nào thiếu thốn được đâu." "Lắm mồm thế. Đẻ ra nhanh lên, còn mang nó đi làm giấy xét nghiệm. Rồi còn tống tiền bà nương nữa. Chứ tiền đâu mà nuôi. Tôi đang phải nuôi cả 4 đứa vịt rời kia kìa." "Thì em có nói gì đâu. Chỉ xin anh tiền đi đẻ thôi. Anh cáu giận cái gì với em chứ. Bụng to cũng đâu đi kiếm tiền được." "Vì cô vô dụng đấy. Cô giờ không còn tác dụng gì nữa rồi. Không làm tôi sung sướng được nữa rồi. Tôi còn mang tiền cho cô là còn chút đạo đức. Thử hỏi thằng khác xem, nó có đá đít cô từ lâu rồi không?" Thấy lão Sáu tức giận vô cớ. Trước đây khi còn mập mờ qua lại, có ngày lão còn đem cho mụ cả triệu bạc. Hôm nay có mấy trăm nghìn nói ra nói vào. Mụ ngứa tai không kiềm chế được, chửi đầm: "Anh vừa phải thôi chứ, hôm nay ăn phải củ giấy à? Tôi mang thai con trai của anh đấy. Thử hỏi không phải con trai, chắc anh ném tôi xuống sông rồi nhỉ? Đàn ông mà hèn." Cô vừa nói ai hèn? Câm mồm lại nếu muốn sống ở cái làng này. Thằng Sáu này không biết sợ là gì đâu nhé. Có ngày mở mắt ra đã thấy xác trôi sông rồi đấy. Lão hùng hổ đứng dậy, tóm lấy cổ của mụ mà chửi rủa. Mụ sợ hãi, đưa tay run rẩy ôm lấy cánh tay của lão, nghẹn ngào: "Anh Sáu, em sai rồi, em xin lỗi, anh tha cho mẹ con em." "Biết điều thì nín họng và an phận đi, đừng có láo, mất hứng."
Buông lời sắc mỏng, lão phủi đít đi về, bỏ mặc Mụ Xuyến sợ hãi co ro góc giường. Lão có tha thiết gì Mụ đâu, chỉ vì đứa con trai trong bụng của Mụ mà ban phát, còn tình nghĩa vụng trộm. Lão vẫn thèm được gần gũi với bà nương. Ngày hôm nay bà ta xây tường gạch, ý muốn chống đối với lão. Để rồi xem, một con đàn bà không ai nương tựa, có xây đến 10 bức tường cũng không cản được bước chân của lão. Hậm hực đi qua cổng nhà bà nương, đèn còn sáng trưng bên thềm nhà, tiếng cười nói trò chuyện vẫn rôm rả. Lão ngứa mắt, đưa chân đạp thật mạnh vào bức tường, khiến một góc tường đổ rạp xuống mặt đất. Xong rồi lão chạy thục mạng về phía nhà của lão. Chú Luận đang uống nước chè, nghe tiếng động bèn chạy ra ngoài coi. Thật không ngờ bức tường mới xây còn chưa khô vữa, đã bị ai đó chơi xấu đạp đổ. Bức tường nát bét nằm một đống vụn vỡ cả xi măng và cát. Nhìn cảnh tượng hoang tàn khiến chú tức tối chửi thề. Bà nương cùng với cô Xoan cũng nhanh chóng có mặt. Không khó để bà nhận diện người làm chuyện xấu này là ai. Bà biết lão tức giận vì nghĩ bà đang chống đối. Không sao, bà sẽ chống đối đến cùng. Bác nương, bác xem kìa, là ai mà dám đạp đổ cả bức tường mới xây chứ? Khốn kiếp! Chú Luận này, tôi không biết đó là ai, nhưng cũng không ưa gì tôi cả. Hay thế này, ngày mai xây lại, buổi tối chú giúp tôi bảo 2 chú thợ xây ở lại canh chừng. Tôi trả thêm tiền công, chứ tôi sợ ngày mai lại bị người ta đạp đổ mất. Thế bác có nghi ngờ ai làm không? Em báo chính quyền gô cổ lại. Chú thì biết rồi, tôi có nhiều người ghét lắm. Cứ canh chừng cho chắc chắn. Việc này tôi nhờ hết vào chú nhé. Còn giờ cứ kệ nó, chú về nghỉ ngơi sớm đi, đừng bận lòng gì cả. Vâng, vậy vợ chồng em xin phép về, bác cũng đóng cửa ngủ sớm cho khỏe. Bà nương cố cười tiễn khách, quay đầu vào bên trong nhà đã là một khuôn mặt khác. Bà biết lão Sáu sẽ không để yên chuyện này, lão sẽ tìm mọi cách để hành hạ bắt nạt bà. Vì vậy bà kéo lại cánh cổng tre đứng thẳng lên, chốt lại như mọi ngày, bỏ mặc mọi thứ bên ngoài, thong dong bước vào trong nhà. Bà chốt cửa nhà thật chắc chắn, kéo chiếc bàn uống nước chắn ngang thanh cửa gỗ, phủi tay bước lại thắp hương cho chồng. Bà đã cố gắng quên đi hình ảnh ghê tởm vào buổi tối hôm ấy, nhưng có lẽ ông trời bắt bà phải ghi nhớ thật lâu để tìm cách trả thù. Thôi thì bà chấp nhận, bà sẽ không cố gắng quên nó nữa. Bà gục đầu xuống cúi lạy di ảnh của ông Hoạt, cầu mong ông giúp đỡ cho bà, giúp bà báo thù lấy lại danh dự của bản thân. Mình ơi, đã bao nhiêu ngày trôi qua rồi mà tôi vẫn còn sợ lắm. Khoảnh khắc đó nó ám ảnh lấy tôi mỗi đêm. Tôi cầu xin mình sống khôn thác thiêng phù hộ cho tôi. Tôi phải báo thù xong tôi sẽ đi gặp mình đền đáp cho mình. Xin mình chứng giám cho tôi. Lòng quyết tâm trả thù lại khiến cho bà nương mạnh mẽ hơn bao giờ hết. Bà không còn nỗi sợ nào nữa. Chết còn không sợ thì còn sợ gì chứ? Qua một đêm chập chờn với những cơn ác mộng không đầu không cuối, gà gáy sớm bà nương đã bật dậy luộc sẵn một nồi khoai, mời mấy chú thợ xây ăn sáng. Xong rồi bà cũng hăng hái phụ giúp cho xong. Nhất định trong ngày hôm nay phải xong 2 bức tường bao quanh nhà. Mấy chú cho tôi hỏi, liệu trong ngày hôm nay có xây xong được cả 2 bên không? Một anh thợ xây nhìn bao quát rồi nói với bà. Bác ơi, chắc không được đâu. 4 anh em cháu, ai làm cũng công suất lắm, nhưng phải mất ít nhất là 3 ngày mới xong. Hôm qua bức tường kia lại bị đạp đổ, phải đợi thêm 2 ngày nữa bác ạ. Thôi được rồi, tại tôi nóng lòng làm nhanh nhanh, chuẩn bị cúng 49 ngày cho ông nhà tôi, chăm sự nhờ các chú. Vậy bọn cháu sẽ cố gắng, tối nay chia ra 2 người ở lại, tối mai 2 người ở lại nữa là ngon lành rồi bác ạ. Vâng, cảm ơn các chú. Thần già một mình, mong các chú giúp cho chóng, tôi trả công thêm cho. Nghe đến công cán, mấy anh thợ xây cười tươi như được mùa. Đi làm cho nhà bà nương, vừa được ăn 3 bữa, lại có thêm tiền công, ai mà chả thích. Tối hôm đó, vì có 2 người đàn ông mắc võng nằm canh gác bên ngoài,
Chú Luận còn qua hút thuốc lào, nói chuyện, nên lão Sáu không dám manh động. Đến tận 2 ngày sau thì mọi thứ có vẻ êm xuôi hơn. Sau khi thanh toán tiền cho thợ xây, bà nương nhìn thấy ông Phê xách qua cho bà mấy con cá. Lâu ngày không gặp, nhìn ông tiều tụy, bà cũng không nỡ lòng từ chối mà đuổi ông về. Cảm ơn mấy anh thợ xong, bà quay sang nói với ông. Ông qua chơi đấy à? Mời ông vào trong nhà. Tôi thấy bà xây tường cổng, nên qua biếu bà mấy con cá. Kho lên lấy thức ăn cho thợ. Thằng Hải nhà tôi nó kéo được nhiều lắm. Sao ông không để mà ăn? Nhà tôi cũng nuôi cá mà. Tôi muốn ăn thì thả cái vó xuống ao là bắt được cả xô. Làm gì mà ông cứ mất công thế này? Tôi biết mà, nhưng bà cứ nhận đi cho tôi vui. Người cùng làng giúp đỡ nhau thôi. Bà làm cổng hết nhiều tiền không? Có còn tiền tiêu không? Bà nương vừa đưa tay cầm cá, vừa thả xuống cái xô nước gần giếng, thong thả đáp lời. Tôi còn tiền mà, ngày còn sống ông Hoạt cũng không chi tiêu gì. Làm được bao nhiêu đều cất để dành. Còn cái lớn rồi không phải lo cho chúng nó nữa. Trong người lúc nào cũng có ít triệu. Thế thì tốt quá rồi, bà thiếu thốn cứ bảo tôi cho bà vay. Ông làm như lương ông cao lắm ý nhờ. Làm trưởng thôn thì được bao nhiêu đâu. Tôi vay hết lấy gì mà tiêu. Hai người còn đang trò chuyện rôm rả. Ông Phê còn chưa kịp trả lời lại thì phía cổng vang lên tiếng quát tháo của Hải. Bố! Hai người kia! Các người đang làm gì thế này hả? Con biết ngay là bố sang đây mà. Con xin bố đi về ngay cho con. Thằng mất dạy, mày đi theo ta làm gì? Mày cút về ngay. Ai cho mày cái quyền quát tháo om sòm hả? Thì ra bố mang cá cho bà ta. Nhà bà ta nuôi cá cái ao cá to đùng thế kia mà vẫn còn tham lam à? Bà nương, bà một vừa hai phải thôi chứ. Bà nương chưa hiểu chuyện gì đang xảy ra đã bị Hải chửi xối xả. Nhìn mấy con cá đang tung tăng trong xô mà thắt ruột đau gan. Bà nhìn ông Phê ý nhắc ông có vấn đề gì. Chỉ nghe hai cha con tiếp tục cãi nhau. Mày đi về nhà ngay, tao sẽ về giải quyết với mày. Bà nương không sai khiến tao làm gì hết, là tao tự nguyện. Con không về, bố phải về với con. Qua lại cũng nên chọn người mà qua lại chứ. Bố nằm bẹp giường mấy ngày là vợ chồng con chăm, chứ không phải bà ta. Bố đi về ngay cho con. Thấy Hải làm căng, tìm cách kéo ông Phê về nhà, bà nương không thể nhẫn nhịn thêm, sợ những hiểu lầm không đáng có. Này Hải, chắc là cháu hiểu lầm rồi. Cô và bố cháu không có gì mờ ám với nhau cả. Cô cũng không xúi giục bố cháu này kia. Cháu ăn nói phải biết suy nghĩ chứ. Thôi, bà đừng ra mồm giải thích nữa. Cả làng cả xóm này người ta không bị đuôi mù. Người ta đồn ầm lên mà bố tôi giả vờ điếc. Bố tôi sai thì tôi đưa ông ấy về chỉ dạy. Bà làm ơn tránh xa bố tôi ra. Ai cần anh phải dạy dỗ. Bố anh chứ không phải con của anh. Anh đừng quá đáng. Bà nín đi, đừng nhiều lời. Bố theo con về, nhanh lên. Bà nương cứng họng với đứa con của ông Phê. Nó còn mạnh mồm hơn cả thằng Đông nhà bà. Tức giận không biết làm gì, bà đổ mấy con cá vào trong túi, chạy lại xe đạp của Hải, treo túi lên ghi đông xe, nói dõng dạc. Nhà tôi không thiếu cá, tôi cũng không treo kéo gì bố anh cả. Anh Hải, anh nói nên suy nghĩ, mời hai bố con anh về cho. Bà nương, bà đừng giận, tôi về dạy lại con tôi, xin lỗi bà. Bố làm ơn đi về nhanh lên, lỗi lầm gì mà xin. Bà làm ơn sống được thì sống lên hồn đi, kéo ai thì kéo, tránh xa bố tôi ra. Nhìn hai bố con hàng xóm hùng hổ dắt nhau đi về, bà nương nóng máu. Bà đang muốn yên ổn, không muốn đấu đá bon chen, nhưng vạ ở đâu vẫn kéo đến không thôi. Bà đóng cổng quét dọn mấy thứ vương vãi, lòng tự hỏi, chuyện của bà từ đâu mà người ta đồn đại lắm thế? Ngoài chuyện bà cướp đất của em chồng, nói mãi 20 năm còn chưa chán hay sao? Chuyện mụ xuyến ăn vạ, đã có kết luận rõ ràng gì đâu mà đồn thổi? Hay rốt cuộc còn chuyện gì mà bà chưa thấu? Bà không thể ngồi yên được nữa, ngồi yên để chúng nó đè đầu đè cổ bà hay sao? Chiều tối, bà nương nhận được điện thoại của con gái út. Giọng nói của con gái vui vẻ, bà cũng nhẹ lòng hơn một chút. Mẹ ơi,
vợ chồng con ngày mai lên xe về với mẹ đấy. Thăm khám tốt lắm mẹ ạ. Bọn con làm xong thủ tục thụ tinh nhân tạo rồi. Con vui quá. Thế thì tốt quá rồi. Con với thằng Bình về cùng hả? Để mẹ bắt mấy con gà nhốt lại. Về có cái làm thịt. Mẹ cứ để đấy. Con về rồi tính. Mẹ nhớ ngủ sớm nhé. Con gọi cho anh chị, bảo anh chị về cùng luôn. Ừ, mẹ biết rồi, con gái à. Mẹ cũng vui lắm. Lần đầu tiên từ ngày ông Hoạt mất, bà Nương mới mỉm cười một lần. Bà thương con út sau bao nhiêu năm, cuối cùng cũng có thể mang thai. Thiên chức làm mẹ này chính là gánh nặng mà nó phải mang theo. Bà vui lắm. Bà thắp cho chồng nén nhang, khẩn cầu ông phù hộ cho ba đứa con bình an mạnh khỏe, mong cho bà báo thù thành công. Lão Sáu sau bao nhiêu ngày muốn phá, cũng im im nằm bên cạnh mấy đứa con mà tức muốn ứa máu. Trong lòng cũng đầy thủ đoạn, muốn chiếm đoạt bà Nương, bắt bà nằm dưới thân của lão mà rên rỉ. Lão mà không làm được thì không còn là thằng Sáu bán quan tài. 2 ngày sau, nhà bà Nương lại ồn ào tiếng cười nói của thằng con trai cả và vợ chồng con gái út trở về. Đồng chỉ về có một mình chứ không đi cùng với vợ con. Hắn không còn hùng hổ như trước, còn tặng cho mẹ cái vô tuyến màu, tự tay lắp đặt, hồ hởi trông khác ngày trước lắm. Lần này mang hẳn cái tivi màu về, mẹ không cần phải quay anten nữa nhá. Dễ sử dụng, bấm vài cái là chuyển kênh rồi. Sướng nhất mẹ. Mẹ đâu có cần thiết, bố anh còn sống mới cần thôi, mẹ không cần xem cũng được. Gớm, mẹ chả đòi con mãi còn gì. Mua về có cái xem phim Hàn Quốc, cứ mở lên cho vui cửa vui nhà. Tiền điện bọn con trả cho, hết mấy đâu mà. Thì anh mua về rồi, chả nhẽ mẹ lại không ưng. Thôi vào bếp ăn cơm đi, 2 vợ chồng con Nam nó nấu xong cả rồi. Mẹ này, con bảo... Thấy mặt của Đông Gia Triều nghiêm túc, bà Nương cũng khựng người lại dò hỏi. Sao thế? Có chuyện gì? Con hỏi ý mẹ thế nào? Chuyện bán đất vào trong kia với bọn con ấy. Cả tháng nay mẹ suy nghĩ rồi chứ. Chuyện đó để sau rồi tính. Xuống bếp ăn cơm đã. Con vội cái gì? Đồng vẻ mặt liền thay đổi, ánh mắt không vui vài phần nhìn mẹ, nhưng đành gác lại chuyện này qua một bên. Bà Nương cũng chưa bao giờ nghĩ đến chuyện bán đất bán nhà, rời xa chồng mình. Tâm trí của bà bây giờ chỉ có trả thù mà thôi. Bữa cơm vui vẻ diễn ra, mấy đứa con thi nhau gắp thức ăn cho mẹ. Mỹ Tây không về nhưng cũng mua quà tặng mẹ, thuốc bổ, nhân sâm đủ cả. Bà Nương trong lòng vô bờ niềm vui khó tả. Đến cuối cùng nhìn mấy đứa con này, bà chỉ mong chúng nó luôn hạnh phúc. Bà có ra đi cũng cam lòng. Bà muốn gần các con, chia sẻ yêu thương các con, để đến khi theo ông ra đi, bà cũng không có gì hối hận. Sau lễ 49 ngày, nhất định phải đuổi hết chúng nó đi Sài Gòn, để bà còn lên kế hoạch cho riêng mình. Buổi tối, 2 anh em trai rể nằm bên giường ngoài xem vô tuyến. Bà Nương và con gái út lại được tâm sự đủ điều bên trong căn buồng có mùi thuốc bắc. Nam cười vui vẻ lắm, ôm lên mẹ thủ thỉ ngọt ngào. Sau đợt này, vợ chồng con làm phương pháp thụ tinh ống nghiệm. Nếu mà thuận lợi, năm sau mẹ lại có thêm đứa cháu ngoại rồi. Thấy con vui, mẹ cũng vui trong lòng. Ông trời có mắt. Thế ông bác sĩ ấy là người ở đâu hả con? Người Việt Nam mình này mẹ, mà ông đi nước ngoài, mấy năm mới về. Lần này coi như con có duyên với ông ấy. Thế thì con phải cố gắng nghe lời bác sĩ, giữ gìn. Có đứa con không phải dễ dàng, tốn kém đủ thứ, tiền bạc sức khỏe. Phải cố gắng con à. Vâng ạ, sau con về ở với mẹ chăm con chăm cháu nhé. Gớm, có cần mẹ không? Hay giống chị Tây, phải ở thành phố gần bệnh viện lớn? Con chỉ cần mẹ thôi. Sau này mẹ đặt tên cháu là gì, con cũng ưng hết. Mẹ phải thật khỏe mạnh, ở cả đời với con nhé. Nghe con gái nói đến đây, bà Nương xúc động rỉ nước mắt. Bà cũng muốn sống với các con đến cuối đời lắm chứ. Nhưng sự trả thù nung nấu trong lòng bà lớn hơn tất cả. Bà phải khiến ông Sáu trả giá
mới có thể hả hê trong lòng. Bà đưa tay sờ tóc con gái, nói ra những lời tâm can. Nam này, sau này con phải cố gắng yêu thương bản thân mình. Còn dù có lớn, có làm mẹ, có gia đình riêng, cũng phải yêu thương bản thân mình. Chỉ cần chồng con yêu thương thì con phải cố giữ hôn nhân hạnh phúc, nghe chưa? Con nghe lời mẹ. Mà mẹ này rõ hiền nhỉ? Mọi lần mẹ toàn quát mắng mấy anh em. Dạo này mẹ khác quá. Mẹ có mệt hay ốm đau ở đâu phải nói cho con biết nhé. Đừng giấu con nha mẹ. Mẹ biết rồi, con không cần ở đây với mẹ. Trước mắt phải đi kiếm đứa con, hiếu thuận với bố mẹ chồng, chung thủy với chồng, dạy dỗ con cái cho tốt. Đời mẹ bị người ta khinh, nhưng con thì nhất định không được để người ta mắng, hiểu chưa? Vâng ạ, con xin nghe lời mẹ. Màn đêm buông xuống, nhẹ nhàng bao trùm lấy vùng quê yên bình. Hà Nam được hít hà hương thơm của mẹ mà ngủ say lúc nào không hay. Chỉ còn bà nương trăn trở với những dự tính mưu đồ của mình. Và Đông cũng vậy, anh cũng đang suy tính để mẹ bán đất ở quê vào Sài Gòn sống với vợ chồng anh. Anh muốn có tiền để tự kinh doanh riêng, nhưng mà nhắc đến toàn bị bà nương gạt phắt đi. Nhìn qua thằng em rể ngủ sâu giấc còn ngáy như sấm rền, Đông thực sự bức bối. Anh là con trưởng trong nhà, trách nhiệm dĩ nhiên là hơn chúng nó. Thế nhưng anh mua quả biếu bố mẹ, còn hai cái đứa này chả thấy quả cáp gì. Trong đầu anh lại nghĩ, mấy đứa em toàn lúc kẹt xỉ ki bo. Nếu mà dụ được mẹ bán đất, tiền là của riêng mình anh thôi, cấm đứa nào được xâu xé. Ngày cúng lễ 49 ngày cho ông Hoạt rồi cũng đến. Bà nương coi trọng lễ nghi nên sai bảo các con làm việc, dọn dẹp gọn gàng, nấu nướng, cúng kiếng cẩn thận. Làng xóm có chú Luận và cô Xoan vẫn giúp một tay lo liệu. Người làng đi qua cái cổng tường cao vút, nhìn thấy khói hương tỏa ra cũng chỉ biết buông lời thoá mạ. Giờ bà nương xây tường cao hơn nhà, đố ai dám soi mói, đi nói xấu đặt điều cho bà nữa. Đến cả lão Sáu cũng hậm hực không kém, lại vác chim cò sang thăm mụ Xuyến, hành hạ mụ thừa sống thiếu chết. Gần đây công việc làm ăn trì trệ, 4 đứa con gái nghèo nhóc, vợ trì chết mỗi đêm. Lão điên cuồng muốn chơi bà nương một vố để có tiền, để khiến bà phải cung phụng cho lão. Ít nhất là miếng đất ngôi nhà bà đang sống, lão muốn có được nó. Trong lúc lão dùng tay nhấn đầu mụ Xuyến, ngậm lấy cái vật đàn ông ghê tởm của lão, thì trong đầu lão lại chứa quá nhiều âm mưu ghê tởm. Ngôi làng này sẽ không còn những ngày bình yên nữa. Buổi tối cả nhà bên nhau ôn lại chuyện cũ. Ngày ông Hoạt còn sống, ông dạy các con học tập, làm việc, được từng đứa kể lại trong tiếng cười rôm rà. Bà nương không còn khóc, bà chấp nhận việc mất chồng thật rồi. Bà thừa hiểu quy luật của cuộc sống này. Người chết cũng đã chết, người ở lại vẫn phải tiếp tục sống. Ông Phê có ghé qua, nhưng không dám bước tới gọi cổng. Ông sợ làm tổn thương bà. Tất cả là tại thằng con trai hư đốn của ông, khiến tình cảm làng xóm rạn nứt. Ông hối hận, muốn gặp bà nói chuyện, nhưng lại sợ bà ghét ông. Nghĩ ngợi một chút, ông lại lặng lẽ ôm con gà trống ra về. Có ai thấu hiểu, có ai thương cảm, có một người đàn ông lặng lẽ âm thầm bên cạnh bà nương chứ? Sáng hôm sau, thằng con trai lớn đi xung quanh nhà soi xét. Bà nương nấu ăn sáng với con gái trong bếp. Thằng Bình nhảy xuống ao bắt mấy con cá nấu món mới đãi cả nhà. Khung cảnh yên bình ấy bỗng bị phá vỡ bởi tiếng người chu chéo. Tổ tông nhà bà nương đâu rồi? Bà vác cái mặt ra đây gặp tôi. Nhà cao cửa rộng quá nhỉ? Vác cái mặt ra đây cho tôi. Hà Nam giục giã mẹ bước ra cổng, còn bà nương thì thất kinh. Dù có bao nhiêu năm trôi qua đi nữa, bà cũng không thể quên được giọng nói này. Đứa em chồng đã quay trở về rồi sao? Vậy thì càng tốt. Bà hiên ngang trả lại món nợ ân tình trước đây. Không đợi Hà Nam gọi réo, bà tự tin bước nhanh ra cổng. Tay vừa kéo cổng vừa nói lớn. Ai gọi tên của tôi đấy hả? Tôi đây, nương đây. Cánh cổng mở toang.
Hình ảnh bà nương sừng sững đối diện với cô Phượng, không sợ hãi, không trốn tránh. Một giây phút nào đó khiến đôi mắt cô Phượng mang theo tia sợ hãi. Thật không ngờ, người đàn bà đối diện với bà nương lúc này, gầy gò, đen nhèm, tay dắt một đứa bé tầm 10 tuổi, đứng nhỏ bé lọt thỏm trong tầm nhìn của bà nương. Ồ, em chồng, cô vẫn còn sống mà về đây tìm tôi sao? Chị dâu, chị dám sống ở đây, ở trong nhà cao cửa rộng này sao? Nhà của tôi, có gì mà không dám sống? Cô về đây tìm tôi có chuyện gì? Tại sao anh trai tôi lại chết? Là chị hại chết anh ấy có phải không? Chị trả lời đi, chị trả anh trai lại cho tôi. Cô Phượng không nói được lời nào tử tế, điên cuồng cào cấu cơ thể bà nương. Bà cười nhạt, hất tay của cô em chồng, gằn giọng quát. Còn mụ điên này, thích diễn trò nữa có phải không? Giờ đây chị mày không hiền để mày qua mặt nữa đâu. Cút về nhà của mày ngay, đừng mặt dày xuất hiện ở đây nữa. Tôi thích ở đây thì sao? Chị tránh đường ra. Tôi phải vào khóc cho anh trai tôi. Làng nước ơi, ra đây mà xem chị dâu của tôi. Chị ta cấm tôi không cho em gái vào thắp hương cho anh trai đây này. Tiếng la hét inh ỏi, thu hút không chỉ Đông và Bình trong nhà, mà còn thu hút rất nhiều người đi đường và những người đi làm đồng. Bắt đầu gây được sự chú ý, cô ta vênh váo đắc ý vô cùng, khuôn mặt kênh kiệu không coi ai ra gì. Bà không thể nói được gì chứ gì, tránh đường ra. Cô Phượng kia, tôi chưa bao giờ nói là cấm cô vào nhà thắp hương cho chồng tôi. Cô đừng gắp lửa bỏ tay người. Cô không cần phải gắt gỏng lên làm gì. Cô nhìn đứa bé xem, nó mệt lắm rồi đấy. Hai mẹ con vào nhà đi. Cô Phượng nhìn lại đứa con trai đen nhẹm của mình, bế nó lên vội vàng chạy trối chết vào bên trong, cảm thấy bản thân mình thật hài hước. Nhưng diễn kịch phải diễn đến cùng. Vứt đứa con qua một bên, cô ta chạy vào ban thờ chính giữa, nhìn vào di ảnh của ông Hoạt mà khóc lóc thảm thương. Ôi anh ơi, anh trai của em ơi, sao anh lại chết sớm thế này? Đã được ngày nào sống hạnh phúc đâu chứ? Sao anh không đợi em về? Em gái của anh đây, anh ơi là anh. Tiếng khóc thảm thương vang xa cả một khoảng trời. Bà nương vô cùng bình thản ngồi trước bàn rót nước. Mấy đứa con ngơ ngác chưa hiểu chuyện gì xảy ra. Chỉ có Đông đang cố nhớ lại người phụ nữ này. Có phải là người đã từng đuổi mẹ anh ra khỏi nhà vào thời gian 20 năm trước hay không? Lúc đó anh đã học lớp 9 rồi, đủ để nhớ về những ký ức kinh hoàng. Những thứ tồi tệ bắt anh phải nghỉ học để phụ giúp bố mẹ làm ruộng, trồng cây. Anh nhớ, rất nhớ. Cô Phượng khóc lóc không ai thèm quan tâm, bèn muối mặt bước lại bàn uống nước. Vừa ngồi xuống đã cao giọng thách thức. Anh tôi vì sao lại chết? Chị nói đi, chị hành hạ anh ấy đến chết phải không? Cô không có tư cách để hỏi. Cô về đây thắp nhang xong rồi thì nên đi đi. Chúng tôi không hoan nghênh cô. Tôi chả đi đâu sắt. Đây là nhà của anh trai tôi, không ai đuổi được tôi. Tôi muốn làm gì là việc của tôi. Chị là chị dâu, là người dưng nước lã. Đừng có lên mặt với tôi. Ồ, thì ra cô cũng biết tôi là người dưng nước lã với cô nhỉ. Vậy thì càng dễ dàng hơn cho tôi đuổi cô ra ngoài. Cút ngay. Đông, còn lấy cái đòn gánh cho mẹ phải đuổi người. Bà nương gằn giọng không nể nang gì nữa. Đến Đông còn hốt hoảng giật mình với tiếng quát của mẹ. Đông vội vàng chạy đi tìm cái đòn gánh mà cả mấy chục năm nay chưa nhìn lại hình dạng ra sao. Hắn cũng cố quên đi những sự kiện đau lòng hồi còn thơ bé, cố gắng tìm kiếm những thứ tốt đẹp ở tương lai. Nhưng có lẽ mẹ của hắn không bao giờ quên được. Tiếng bà nương vẫn tiếp tục oang oang trong nhà. Cô không có quyền lên mặt với ai ở đây. Trước đây cô và chồng cô lừa gạt cả nhà bán đất, đi biệt tăm 20 năm. Cô không nghĩ cho anh trai cô thì thôi, bây giờ về đây lên mặt với ai? Còn không mau cút đi, tôi đánh cho thân tàn ma dại bây giờ. Chị nghĩ tôi sợ chị? Tôi sẽ đi tìm trưởng thôn của cái làng này. Tôi sẽ khiến chị mất hết tất cả. Tôi không sợ chị, chưa bao giờ sợ chị dâu ạ. Cô Phượng vì quá sợ hãi, lại vội vàng bế đứa con trai gầy gò lên tay, chạy nhanh ra ngoài. Cánh cửa cổng cũng không được khép lại. Bà nương chằm chằm nhìn theo, từng đoạn ký ức chắp nối nhau hiện hữu rõ ràng trong bộ não của bà.
Thôi thì trước khi chết bà cũng phải đối mặt. Cô em chồng này không tìm về thì bà cũng tìm đến để giải quyết. Nam à, con sẽ đóng cổng lại cho mẹ, cấm cửa cô ta đến đây. Nếu bén mảng đến, đuổi thẳng tay cho mẹ. Vâng ạ. Nam nghe lời bước ra ngoài, kéo cánh cổng mới lắp chưa được bao lâu. Trong đầu có biết bao nhiêu là câu hỏi thắc mắc. Cô còn quá nhỏ để hiểu chuyện của người lớn. Bao nhiêu năm trôi qua, vậy mà hận thù vẫn dai dẳng như mới ngày hôm qua. Cô biết tính mẹ, chắc chắn mẹ phải uất ức lắm mới nói ra những lời cay nghiệt như vậy. Không biết bố mẹ đã trải qua những gì mà đau thương bi ai đến như vậy. Còn chưa khép kín cánh cổng, Hà Nam giật mình bởi tiếng người kêu than, tiếng khóc lóc, tiếng gào thét của người phụ nữ khi nãy và đứa trẻ dưới cái mương nước trước nhà. Cô kinh hãi chạy ra ngoài, ném chiếc dép trên bờ, nhảy xuống mương kéo người lên. Nhưng khi Nam chạm đến tay của đứa bé, thì cô Phượng lại kéo cả tay Nam xuống mương. Lời kêu gào còn thảm thiết hơn khi nãy. Ôi làng nước ơi, mẹ con nhà nó muốn giết tôi. Tôi làm gì nên tội mà ông trời trừng phạt tôi thế này. Anh Hoạt ơi, anh sống lại mà xem đi. Cứu tôi với, trời đất ơi. Từng đợt thống thiết cao trào, bà nương từ trong nhà cùng con trai con rể chạy ra ngoài. Bình là người lo cho vợ nhất. Anh nhảy xuống mương kéo Nam lên bờ, hằn học nhìn mẹ con nhà kia lăn xả dưới nước. Đứa trẻ không có tội tình gì. Đồng nhìn thằng bé ra bản thân mình ngày nhỏ, cũng vội nhảy xuống kéo thằng nhóc lên bờ, lấy áo thun mặc ngoài trùm lên người cho thằng bé. Chỉ có con mẹ đang gào thét dưới nước kia, không có ai thèm quan tâm làm gì. Bà nương chết chân vì thủ đoạn của em chồng. Bao nhiêu năm trôi qua vẫn không hề thay đổi, có khi còn nâng thêm vài bậc trình diễn. Người dân đi xe đạp cũng dừng lại xem kịch hay, người làm đồng cũng góp vui vài lời xào xáo. Ôi làng, cái nhà bà nương chưa bao giờ hết chuyện, sống thế nào mà ai cũng ghét. Thì lâu nay có ai thèm chơi với nhà bà ấy đâu, lần này không biết là chuyện gì đây. Mụ Xuyến còn chưa giải quyết xong đâu đây, bà nương này đúng là sống ác quá. Bà nương bỏ ngoài tai tất cả, chỉ tập trung vào con người đang vùng vẫy dưới mương nước kia. Cô Phượng, cô gào đủ chưa? Cô làm mẹ kiểu gì thế hả? Con trai của cô nó chưa đủ gầy gò ốm yếu hả? Còn dám ném nó xuống nước? Cô có còn là con người hay không? Chị im mồm đi, đừng giả tạo đạo đức giả. Chị đẩy mẹ con tôi xuống đây, còn giả vờ thanh cao à? Tôi có chết cũng hiện hồn về bóp cổ chị. Tôi cũng chán sống lắm rồi đây. Được, cô thích thì tôi chiều, tôi và cô cùng chết. Dứt lời, bà nương lấy đà, quyết tâm nhảy thật mạnh xuống mương nước, khiến tất cả mọi người xung quanh khiếp sợ. Hà Nam run rẩy trong tay chồng, cũng phải chạy theo kéo mẹ. Nhưng bà đã xuống mương nước rồi. Bà đứng đối mặt với cô Phượng, ánh mắt kiên cường không một chút nao núng. Thế nào, cùng chết chứ em chồng? Một câu nói trọn vẹn kéo theo bao nhiêu sự run rẩy của đối phương. Bà nương không nhẹ tay nữa, bà kéo cô Phượng xuống nước, nhúng đầu cô liên tục như giã gạo, tiếp tục kêu la mắng chửi. Chết là hết chứ gì, vậy thì tôi và cô cùng chết, xuống Ẩm Phủ gặp bố mẹ, anh trai của cô, xem cô nói được gì với họ. Cô đối đầu với tôi làm gì cho tốn sức hả? Tôi không sợ cái loại em chồng mất dạy như cô. Đừng thấy người ta nhịn mà làm tới. Còn điên này nữa, hôm nay bà cho mày chết. Cứu tôi không muốn chết. Bà nương mạnh tay hơn những gì bà tưởng tượng, chỉ tính dọa cho cô Phượng sợ một chút thôi. Ai ngờ bà mạnh tay quá thể. Thân hình của bà to gấp đôi cô Phượng. Bà không sợ người ta hại mình, chỉ sợ mình làm hại người ta thôi. Tiếng kêu cứu của cô em chồng yếu ớt vang lên, khiến ai chứng kiến đều phẫn nộ. Người đi đường xúm lại càng lúc càng đông, thu hút cả sự có mặt của ông Phê trưởng thôn. Không để cho hai bên giằng xé thêm, cả Bình và Đông đều cùng nhìn nhau nhảy xuống nước kéo hai người lên bờ. Cô em chồng thở hổn hển như từ cõi chết trở về. Bà nương không chấp nhận, tiếp tục đe dọa. Mày có muốn chết nữa không hả em chồng? Tao cho mày chết. Chị im đi, cái mạng của chị không đáng giá một xu. Trả bố mẹ, trả anh trai lại cho tôi. Tại sao cuộc đời của tôi lại khổ thế này chứ? Tiếng khóc ấm ức lại tiếp tục vang xa.
Bà nương còn muốn nói nhiều lắm, muốn đánh chửi nhiều lắm, nhưng tiếng bác Phê lại chen ngang vào. Mấy anh chị làm gì ở đây thế hả? Muốn đánh nhau phải không? Theo tôi lên phường tha hồ mà đánh. Trong lòng bác trưởng thôn lo lắng cho bà nương lắm, nhưng giọng điệu vẫn vô cùng cứng rắn. Ông nhìn qua tình hình cũng đã hiểu hết mọi chuyện. Thì ra cô em chồng của bà nương ở đâu lại mò về gây chuyện, lại muốn dồn bà nương vào chỗ bí bách đây mà. Nghĩ trong đầu, bác Phê lại gần nói tiếp. Cô này là ai? Sao lại xuất hiện trong làng chúng tôi thế này? Đưa tay chỉ vào cô Phượng, ánh mắt của ông Phê lại đang quét trên cơ thể ướt đẫm nước của bà nương. Bác muốn cởi áo mặc cho bà, chè phần da thịt lồ lộ trước mắt. Thế nhưng bác sợ người ta gièm pha, đành tìm cách kéo bà vào trong nhà. Còn chưa kịp làm gì thì cô Phượng khuỵu gối xuống đường khóc than. Ôi các bác, các anh, các chị ơi! Em là em dâu của bà nương đây, là em gái ruột của ông Hoạt. 20 năm trước, anh chị ấy bán nhà, đuổi em vất vưởng ngoài đường. Em phải đi ăn xin kiếm sống. Này em nghe tin anh trai em mất, nên mò mặt về cầu xin chị ấy vào nhà thắp nhang, làm tròn bổn phận đứa em, mà bà ấy không cho em vào, còn đánh còn đuổi em đi, dìm em chết nước. Các bác ơi, em biết phải sống thế nào đây? Lời nói chưa dứt mồm, cô Phượng tiếp tục kéo thằng con trai của mình lại gần, ôm lấy nó, sờ mó vào cơ thể của nó, tiếp tục diễn trò. Máu mủ chung một nhà, vậy mà bà ấy còn muốn giết cả con trai tôi. Xin mọi người giúp tôi muốn vào nhà để tang cho anh trai tôi, nhưng tôi sợ bị giết lắm. Tôi phải đi gặp chính quyền, đòi lại công bằng cho hai mẹ con tôi. Mọi người hãy giúp tôi đi ạ. Để cho em chồng la hét thoải mái, bà nương kìm nén cơn giận, cơn mệt mỏi cũng tan biến đi đâu hết. Bà chống hai tay lên hông dõng dạc. Mọi người bớt ồn ào đi, tôi biết mọi người không ưa tôi và tin lời con em chồng này nói, nhưng tôi chả có gì phải sợ khi không làm sai. Nhà của tôi cho ai vào là quyền của tôi. Tôi đã thương tình cho cô ấy vào thắp nhang, cô còn lật lọng à? Bây giờ thì cút. Đấy, mọi người thấy chưa? Bà ta cạn tình cạn nghĩa. Gọi chính quyền giúp tôi đi. Tôi muốn lấy lại công bằng cho mẹ con tôi. Những giọt nước mắt thi nhau rơi xuống. Cô Phượng ôm lấy đứa con giặt dẹo ngả nghiêng. Bác về đứng đó thở dài ngao ngán, đành kéo cô Phượng đứng dậy nói nhỏ. Tôi là trưởng thôn của làng này. Cô bình tĩnh lại, có gì kể tôi nghe. Giờ cô đứng dậy đi, thằng bé ướt hết cả người rồi. Cô không sợ con trai cô bị cảm bệnh hay sao? Bác trưởng thôn, bác giúp tôi với. Chị dâu tôi thật sự rất khốn nạn. Tôi không thể tha thứ được. Bà nương được con gái khoác cho cái khăn mỏng lên người, còn chưa kịp kéo mẹ vào trong nhà thì bà nương lại gay gắt. Thôi cô Phượng à, cô im cái mồm lại đi, không nói được lời tử tế thì đừng phát ngôn bừa bãi. Còn đứa con trai, đừng để nghiệp đè lên nó. Cô muốn rõ ràng chứ gì, có cần tôi nhắc lại chuyện ngày xưa hay không? Tôi bây giờ không phải là con nương ngày xưa nữa đâu. Vì 3 đứa con, vì người chồng đã chết mà tôi mới nhẫn nhịn thôi. Còn bây giờ cô muốn tôi kể hết ra, cô mới vừa lòng phải không? Chị có gì mà kể, tôi thách chị đấy. Nhìn đứa em chồng ngoan cố, bà nương bước lại gần, ngồi xổm nói tiếp. Vậy mọi người nghĩ tôi có ngu không? Khi chiếm đoạt đất đai của em chồng, rồi lại phải đưa cả nhà qua cái làng sành thu này mướn đất. Sao không ở bên làng cũ làm ăn? Tôi có ngu không khi có tiền mà để con trai lớn nghỉ học đi làm công nhân? Có ngu không khi phải làm lụng vất vả 18 năm mới trả hết nợ đất đai? Tôi có ngu không khi có tiền mà còn ở đất này? Tôi mà muốn cướp đất của cô, tôi đã đi nơi khác sinh sống rồi. Cô hiểu chưa? Mọi người hiểu chưa? Mọi người xung quanh lúc này mới ồ lên một tiếng. Như chưa hả dạ, bà nương tiếp tục nói thêm một tràng dài. Còn cô Phượng, cô có bằng chứng gì bảo tôi cướp đất rồi đuổi cô ra khỏi nhà? Cả cái làng này nữa, các người lấy bằng chứng ở đâu ra? Hay chỉ nghe mấy lời đồn nhảm nhí? Tôi nhẫn nhịn bao nhiêu năm vì tôi muốn tích đức cho con cháu tôi thôi. Nhưng hôm nay tôi chịu hết nổi rồi. Trước khi chết, tôi phải nói cho rõ tất cả. Tất cả mọi người đều không hiểu ám chỉ cái chết của bà nương lúc này.
Mấy đứa con cũng không biết mẹ mình có ý định tự tử, nên cứ bàng quan để cho bà nói tiếp. Chỉ vì mấy lời đồn đại mà khiến tôi bị các con xa lánh. Thằng con cả bảo tôi bán đất vào Sài Gòn với nó. Nó sợ tôi ở quê bị khinh bỉ. Chỉ vì lời đồn đại mà tôi trở thành kẻ giết chồng. Tôi không sợ mấy lời đồn, mà tôi chỉ sợ các con tôi ra đường không dám ngẩng mặt nhìn ai thôi. Còn cô Phượng, cô nói đi, bằng chứng nào tôi đuổi cả nhà cô ra đường? Mới nghe đến đây, bao nhiêu tính toán của cô Phượng đều nín câm bất lực. Đúng vậy, muốn đổ vấy cho người khác thì phải có chứng cớ. Cô ta làm gì có chứng cớ gì ngoài mấy lời đồn đại linh tinh. Lúc này cô Phượng tái mét mặt, hai tay đưa lên ôm chặt lấy bả vai run rẩy, không biết nói gì thì đành phải giả vờ ngất đi. Này, cô dì ơi, cô bị làm sao thế này? Cú ngã vật ra đường của cô Phượng không ai nghĩ đến. Bác Phê hốt hoảng gọi Đông và Bình kéo cô ta vào trong nhà. Vì người cô Phượng nhẹ cân, Bình nhanh tay bế thốc vào bên trong cho Hà Nam thay đồ, ủ ấm và săn sóc. Bà nương cũng mặc kệ thiên hạ tò mò, bà bước vào trong nhà vừa đi vừa lẩm nhẩm. Mấy đứa con nhà này đúng là bất hiếu, mẹ nó thì không lo. Đồng đi phía sau nghe thấy hết, hắn choàng vai mẹ nói nhỏ. Có con bên cạnh mẹ đây, mẹ đừng lo, bà cô chỉ giả vờ ngất thôi. Sao con biết? Những người bí văn, thủ đoạn bị chặt chém hay giả vờ lắm, nhìn là con biết rồi. Mà mẹ nghĩ con bảo mẹ bán đất là vì sợ mẹ bị điều tiếng phiền nhiễu hả? Chứ còn lý do nào khác hả? Các con lo cho mẹ không phải sao? Hay lại muốn cướp đất của mẹ? Kìa mẹ nhạy cảm quá rồi, bọn con đâu dám, con đưa mẹ vào thay quần áo nhé. Đúng thật lúc đầu Đông có ý định lừa mẹ bán đất lấy tiền kinh doanh. Nhưng giờ đây, khi chứng kiến nỗi oan ức tủi nhục của mẹ, trong lòng hắn lại xao động một nỗi day dứt. Hắn chấp nhận buông bỏ. Lòng người khó đoán, khó dò. Hắn phải ra dáng là người anh cả, là người đàn ông duy nhất trong ngôi nhà này. Bà nương cũng đoán cô em chồng này giả vờ ngất xỉu. Bà nháy mắt với Bình, sai con rể thay quần áo và cho đứa trẻ ăn uống. Xong xuôi bà bước vào buồng, nói với con gái. Nói to dõng dạc, chủ yếu muốn cô Phượng nghe thấy. Con thay đồ xong cho cô rồi đấy à? Vậy thì con lên ủy ban mời chú công an xã xuống đây, nói với họ giúp mẹ giải quyết vấn đề, làm cho ra ngô ra khoai. Mẹ biếu các chú ít tiền uống nước. Mẹ nhịn mấy chục năm, giờ mẹ không chịu được nữa rồi. Vâng, con nghe mẹ, để vợ chồng con đi gọi ngay. Căn buồng hơi tối, nên Hà Nam không nhìn thấy rõ khuôn mặt của mẹ đang nói thật hay nói đùa. Cô vâng dạ, cầm áo khoác bước ra ngoài sân. Cô Phượng nghe đến công an xã, sợ hãi ngồi bật dậy. Lúc này cô không thể giả vờ thêm được nữa. Nhìn thấy hành động của bà nương, đủ để hiểu hết được vấn đề rắc rối. Cô Phượng hấp tấp quỳ gối van xin. Ôi chị nương ơi, chị dâu của em sai rồi, là em sai rồi. Em xin chị tha tội cho em, đừng gọi công an nữa, em xin chị. Tiếng hét như ma quấy, khiến cho mấy đứa con của bà nương phải quay vào trong buồng ngó nhìn. Thằng cu đen nhẹm gầy gò, không biết lấy mạnh dạn ở đâu, bỏ qua những ánh mắt dòm ngó, lăng xăng chạy vào ôm lấy mẹ. Bà nương chưa vội lên tiếng, đưa mắt quan sát thái độ của cô Phượng. Đây là hối lỗi hay là giả tạo? Mẹ ơi, mẹ đừng khóc, mẹ ơi, mẹ nín đi, con muốn về nhà. Tiếng khóc dai dẳng yếu ớt, thằng cu con phải lên tiếng khuyên mẹ mới khiến cô Phượng nín hẳn. Cô ôm con vào lòng, tiếp tục nói với chị dâu. Có thể bây giờ chị không tin em, nhưng quả thực lúc đầu em về đây tìm chị cũng vì mong chị tha thứ. Chỉ là lúc ban sáng em hỏi thăm đường vào nhà chị, em có gặp một người đàn ông. Hắn nói rằng chị giết anh trai em chết để cướp đất cướp nhà, mới khiến em điên máu làm điều dại dột. Giờ em hối hận lắm, chị đừng báo công an. Vậy tôi phải báo công an thì cô mới không tin tôi giết anh trai cô hả? Vâng, nếu chị giết anh ấy, làm sao mà dám nhờ công an vào cuộc chứ? Em sai rồi, chị nghe em giải thích được không ạ?
Cô ăn gì chưa? Nghe tiếng hỏi lạc đề, cô Phượng trố mắt kinh ngạc. Cô đói chứ, nhưng nỗi sợ lấn át cái đói, cái mệt. Lúc này cô không dám mở mồm ra kêu đói, chỉ biết cúi đầu nghe cái bụng rệu rạo sục sôi. Em... Cô đưa thằng bé xuống bếp ăn cơm trưa, xong xuôi rồi nói chuyện. Tôi không muốn làm khó cô, linh hồn chồng tôi vẫn đang nhòm ngó. Chị dâu, vậy là chị tha thứ cho em có phải không? Chị không hận em, trách em nữa chứ? Nếu là cô có hận, có trách một người sống ác với cô không? Dĩ nhiên là có rồi. Cô Phượng cũng hối hận vì việc bản thân mình gây ra lắm chứ. Nhưng lúc đó còn quá ngu ngốc để thấu hiểu được rằng máu mủ tình thân mới là tất cả. Chồng cô tốt đến mấy cũng chỉ là người dưng. Cô đã nghe theo lời ngon ngọt của chồng, lừa thầy dối anh trai để cầm giấy tờ nhà đem bán. 20 năm qua sống trong dằn vặt đau khổ, cô Phượng mới quyết định về thăm lại quê hương. Sống nơi đất khách, chồng phụ tình đánh đập, cô thật sự đau lòng. Trong thâm tâm luôn tự nhủ rằng đó là quả báo, là ông trời đã nhìn thấu được tâm địa của cô. Bà nương không đợi nghe câu trả lời, một tay dắt thằng cu, một tay dắt cô Phượng xuống bếp. Bác Phê cũng theo quán tính cứ như vậy hòa chung với đại gia đình. Cả nhà ngồi quây quần bên chiếu cơm. Ấy vậy mà không khí im ắng như tờ. Nghĩa à, con đứng dậy chào bác, chào anh chị đi con. Thằng bé hom hem đứng dậy, vòng hai tay ngoan ngoãn chào mọi người. Có chút e dè sợ sệt nhìn bà nương. Nhưng trái ngược với sự căng thẳng của mọi người, bà vô cùng đon đả. Thôi được rồi, mọi người ăn cơm đi, ăn xong rồi nói chuyện. Ông Phê, ông không ngại thì ngồi ăn cơm cùng với gia đình tôi luôn. Cũng trưa rồi, với lại lát nữa tôi có việc nhờ ông giúp. Nghe đến chuyện nhờ chính quyền địa phương giúp, cô Phượng tuy đói mà nuốt cơm không trôi. Vừa đút cơm cho con ăn vừa run lập cập trong lòng. Không biết chị dâu tính làm gì. Không mắng, không chửi mà lôi chính quyền vào cuộc. Nếu lỡ chuyện 20 năm trước vỡ lở, cô phải đi tù đền tội thì ai nuôi thằng Nghĩa? Lúc này nỗi sợ hãi còn gấp bội 5 phút trước. Cô Phượng buông đũa nhìn sang bà nương bối rối. Em nhận sai rồi đó chị dâu. Mong chị tha lỗi cho em. Chị đừng lôi chính quyền vào nữa. Em không có gì để đền tội. Em chỉ còn cái thân xác này để nuôi con thôi. Tôi đã nói gì cô đâu. Trời đánh tránh miếng ăn. Cô cứ ăn đi. Rồi sau kể lại mọi chuyện cho tôi và mọi người rõ. Nào, cô Nghĩa, con bảo mẹ con ăn cơm đi. Vâng, thưa bác. Thằng bé đen nhèm này lại chính là cầu nối giữa mẹ và bác nương. Nó gắp cho mẹ miếng đậu phụ, kéo áo mẹ giục mẹ ăn cơm. Bà nương cũng hối thúc mọi người cố gắng ăn uống cho xong bữa. Buổi chiều trời đổ gió lớn, căn nhà đông đúc người qua lại, nhưng vẫn không có tiếng nói cười. Bác Phê vừa thắp cho ông Hoạt nén hương, sau đó ngồi thì thầm với Đông và Bình tại bàn uống nước. Tất cả mọi người đều không rõ bà nương muốn làm gì vào thời khắc này. Trong buồng, cô Phượng vỗ mông cho cu Nghĩa ngủ say, giọng nói yếu ớt. Chị dâu, bây giờ chị muốn em làm gì? Sao chị không mắng chửi em nữa? Hay chị muốn em uống thuốc sâu rồi từ từ mà chết? Cô đừng nghĩ linh tinh, đừng để trẻ con chứng kiến những điều không hay, ám ảnh nó về lâu về dài. Cu Nghĩa ngủ rồi, thì cô ra ngoài gian nhà lớn, mọi chuyện sẽ được rõ ràng. Vâng. Giọng nói của cô Phượng có đến 10 phần thì dịu dàng cả 10. Cô không còn là người đàn bà chanh chua ăn vạ khi sáng nữa. Cô bây giờ mới thấu hiểu nỗi lòng của chị dâu. Đúng vậy, mọi chuyện người lớn làm đều ảnh hưởng đến lũ trẻ sau này. Giống như trước đây, khi hai vợ chồng nhà cô Phượng bày mưu tính kế cướp đất cướp nhà, chính chị dâu đã âm thầm chấp nhận ôm 3 đứa con rời đi, chứ không hề tranh đua thủ oán, không muốn những đứa trẻ lớn lên trong thù hận. Giờ đây cô thấu hiểu liệu đã quá muộn màng hay không? Giữa căn nhà 3 gian rộng rãi, thành quả 20 năm của vợ chồng bà nương, cô Phượng đưa mắt e dè nhìn mọi người, rồi chậm chậm lên tiếng. Thưa chị dâu, bác trưởng thôn và các cháu trong nhà, em là em gái của anh Hoạt. Ngày bố mẹ mất,
Em cùng với người chồng cũ một tay dàn dựng cướp đất của bố mẹ để đuổi anh chị ra khỏi nhà. Sau đó bán đất lấy tiền đi làm ăn xa. Nhưng rồi cuộc sống của em bế tắc, chẳng bể khổ sở. Này em về đây xin chị dâu tha thứ cho em. Bà nương chăm chú lắng nghe, không oán trách, không ngạc nhiên. Bà ngẫm sự đời, có vay có trả, có nợ ắt báo. Bà không đung đấu ý định trả thù. Bà từng chỉ có một ước mơ được cùng ông Hoạt sống đến răng long đầu bạc. Nay chồng bà mất, bà chỉ muốn đi theo ông. Bà muốn xí xóa tất cả cho em chồng, nhưng vẫn còn muốn hỏi han thêm. Cô nói là chồng cũ sao? Bọn em can đàn xẻ nghé rồi chị dâu ơi. Nó đánh em, hành hạ em. Thằng Nghĩa cũng do em bị hãm hiếp mà có bầu. Nó nhốt em trong nhà kho, không ăn uống đủ chất, nên thằng bé mới suy nhược như vậy. Nó 12 tuổi rồi mà như một đứa 7-8 tuổi. Vậy tại sao cô không tìm công an giúp, không kiện thằng chồng cô ra tòa? Em khổ lắm, có được gì trong tay đâu mà kiện. Còn kiến đi kiện cụ Khoai bác ơi. Thấy em cực khổ quá, bà giúp việc thương tình, cho em ít tiền, mở cổng cho em chạy trốn. Em còn không biết bà ấy có bị thằng chồng em hành hạ hay không. Nói vậy, thằng Mít với con Mơ không bảo vệ cho mẹ sao? Chúng nó lớn rồi, bằng tuổi con Nam rồi, mà không biết bảo vệ cho mẹ sao? Con cái bất hiếu, ăn chơi đua đòi là tại em. Giờ đây em chỉ có thằng Nghĩa thôi. Nó sống dưới nhà kho với em, ăn cơm rơi vụn với em. Hàng ngày làm giúp việc không công, nhìn chồng đưa gái về nhà hú hí. Em biết là em sai, em mới tìm về đây gặp anh chị. Có ai ngờ anh trai em cũng bỏ em mà đi. Vậy là rõ, cô về đây muốn cướp lại đất đai nhà cửa của tôi sao? Không, em có lòng thành xin lỗi. Chỉ là lúc em hỏi thăm về anh chị tìm đường qua làng này, em bị một người dụ dỗ. Một người biết rõ về chị dâu. Hắn có 2 nhúm lông ở mép, trông rất đáng sợ. Nghe đến đây, cả bà nương và ông Phê đều nhìn nhau cảm thán. Lão Sáu. Cô Phượng không biết Lão Sáu là ai, chỉ biết người đàn ông ấy nói chị dâu sát hại chồng, rồi lăng loàn với nhiều người đàn ông khác trong làng. Cô hồ đồ quên mất mục đích trở về của mình mà hỗn láo với chị dâu. Giờ đây mới vỡ lẽ mọi chuyện. Ông ấy nói chị hại chết anh trai em, còn ăn nằm với nhiều người trong làng. Ai ai cũng ghét chị. Em nghĩ nếu ai cũng ghét thì càng dễ dàng cho em ăn vạ. Em có ngờ đến chuyện chị nhắc đến bằng chứng và báo chính quyền đâu. Thôi được rồi, tôi hiểu hết rồi. Cô Phượng, cô viết hết những điều này vào giấy cho tôi, rồi ký tên của cô vào. Bác về chứng kiến, rồi ký giấy luôn cho tôi. Tôi muốn từ nay về sau được giải nỗi oan, chết mới nhắm mắt được. Giọng nói đanh thép của bà khiến ông Phê nghe xong cũng phải khiếp sợ. Bà không thèm quan tâm Lão Sáu nói gì về mình, giống như thể chấp nhận tất cả. Sau khi viết xong 4 trang giấy tường trình sự việc, cô Phượng lắp bắp. Chị dâu, bây giờ em không có nơi nào để đi. Chị cứu mang 2 mẹ con em với. Em sẽ chăm chỉ làm lụng để bù đắp tội lỗi của mình. Chị hãy nghĩ đến anh Hoạt mà thương xót cho em. Trong nhà ai cũng đưa mắt dò xét thái độ của cô Phượng. Chỉ có bà nương đang thật tâm suy nghĩ. Nếu giữ em chồng ở lại, bà sẽ không thể lên kế hoạch trả thù Lão Sáu. Còn nếu như đuổi 2 mẹ con họ đi, lòng bà cũng day dứt không yên. Bà muốn có thời gian để suy tính, ít ra phải có một chuyện hoàn hảo nhất trong cuộc đời của bà chứ. Thôi được rồi, trước mắt 2 mẹ con cứ ở lại đây, tôi sẽ tính toán sau. Chị dâu, chị nói thật chứ? Chị không hận em nữa chứ? Chị bỏ qua tất cả cho em rồi phải không? Nói cho qua hết thì tôi lại có tấm lòng Bồ Tát rồi. Tôi chỉ không muốn thằng Nghĩa lang thang theo con mẹ ngu ngốc của nó thôi. Cô viết xong rồi thì vào ngủ một chút cho khỏe. Tôi sẽ bàn chuyện với bác Phê đây vài việc. Cô Phượng vui vẻ gật đầu lia lịa cảm tạ. Lần đầu tiên bà nương thấy cô em chồng rơi nước mắt thật tâm. Giọt nước mắt muộn màng, nhưng thà có còn hơn không.
Mấy đứa con thường ngày rôm rả cười nói, cả buổi trưa im phăng phắc nghe người lớn nói chuyện. Trong lòng của Đông lại càng cảm thán khâm phục người mẹ của mình. Hắn chưa bao giờ nghĩ rằng mẹ cam chịu nhẫn nhục bao nhiêu năm, giờ đây lại buông tay dễ dàng như thế. Hắn từng theo mẹ đi cuốc đất thuê cho người ta, cuối ngày xin mấy củ khoai về trộn gạo, nấu ăn được cả 2 ngày dai dẳng. Hắn từng theo bố đi kéo phân lợn dài ra đồng cho người ta cày bừa cấy lúa. Hắn nhớ hết những vất vả đau thương của bố mẹ, vậy mà có lúc hắn lại quên đi. Hắn lại muốn ủ mưu cướp đất của mẹ. Hắn khốn nạn thật, khốn nạn trong từng suy nghĩ. Đông thấy có lỗi, hắn mang cái võng ra sau vườn, mắc vào 2 nhánh cây nhãn, vừa nằm vừa suy ngẫm về cuộc đời, về gia đình, về tương lai, rồi kéo một giấc ngủ trưa tới tận trời tối. Sau chuyện Hải kiếm chuyện với bà nương, ông Phê còn nhiều áy náy. Khi còn có 2 người bên bàn uống nước, ông dè dặt lên tiếng. Bà nương này, cho tôi xin lỗi chuyện hôm nọ, là thằng con trai tôi nó xấu tính. Này cái cô Phượng kia về đây làm sáng tỏ mọi chuyện, chắc là nó sẽ hiểu cho bà, không ngăn cấm tôi nữa. Ấy, sao lại ngăn cấm tôi với ông được? Ông nói tôi với ông yêu đương, bị gia đình ngăn cấm thế. Chuyện này với tôi là chuyện nhỏ, ông đừng để bụng. Sao lại nhỏ được? Cuộc sống về dài, tôi với bà là bạn già với nhau. Bị con cái nó hiểu nhầm, tôi áy náy lắm. Bà phải xí xóa cho tôi, cho thằng Hải, thì tôi mới vui được. Thôi được rồi, tôi bảo là không sao hết. Ông đừng để trong lòng nữa. Khổ lắm, già rồi, cứ mang cái khổ vào người thì sống với con cháu được mấy nồi. Ông Phê nhẹ cả người, trong lòng vui vẻ như nở hoa. Chỉ là ông còn lăn tăn về chuyện của lão Sáu. Mỗi lần trước khi nói đến lão là bà nương tỏ ý không vui, còn nói trên vài câu chửi rủa. Này thấy bà hiền lành quá, ông Phê tò mò vô hạn. Còn cái chuyện lão Sáu nói xấu bà tính thế nào? Chuyện này ông cứ yên tâm, mồm nói thì tai nghe, ai giải ai khôn biết ngay ấy mà, tôi không có ý kiến gì nữa. Bà nương bình thản như vậy đấy, lời nói nhẹ nhàng nhưng tâm can lại đang dậy sóng. Những hình ảnh của đêm mưa gió đó vẫn luôn ám ảnh lấy bà. Mỗi lần thắp hương cho chồng, bà tủi hổ không dám nhìn thẳng vào di ảnh của ông. Phải như thế nào mới báo oán, mới trả thù được đây? Những ngày sau đó, nhờ ông Phê giúp đỡ, cô Phượng được lưu trú tại nhà của bà nương. Đúng như những gì hứa hẹn, cô chăm chỉ làm lụng, mọi việc đều hăm hở nhúng tay, không để cho bà nương phải vất vả. Từ việc cho cá ăn, hái rau, trồng củ, cô đều cân được tất. Lúc đầu bà nương có ngăn cấm, nhưng rồi sau đó cũng thỏa hiệp với em chồng, cùng nhau lao động, cùng nhau hòa giải nỗi hận thù trong quá khứ. Thằng cu Nghĩa quấn quýt lấy mẹ và bác, trong nhà lại có thêm tiếng cười đùa. Người dân làng được một phen hốt hoảng, tiếp tục túm tụm lại nói chuyện bàn luận về một con người họ chưa bao giờ có dịp thấu hiểu. Trước đây có lẽ sẽ chẳng có ai bênh vực bà nương. Họ thêm mắm dặm thêm muối để cuộc đời của bà bị vùi dập không thương tiếc. Nhưng giờ đây có thêm ông Phê không ngại ngần bênh vực, có thêm chú Luận cô Xoan ra mặt bảo vệ. Người dân từ từ cũng bớt đi phần ác cảm với bà nương. Có ngày mưa gió nước ngập ruộng khoai, cũng là mấy người từng ghét bỏ bà, khơi đất cho nước trôi hết khỏi luống. Họ đã dần dần cảm nhận được cái sai của mình, ghét một người chả làm điều gì xấu với họ, đó là một điều ngu xuẩn. Thêm chuyện em chồng chị dâu hóa giải hiểu lầm, sự tha thứ của bà nương sau chuyện ác của em chồng lại trở thành một đề tài nóng hổi. Người ta vừa khâm phục lòng vị tha của bà nương, lại khiêm nhường 10 phần về cách cư xử oan ức 20 năm qua của bà. Có người còn muốn đến nhà làm thân qua lại. Những quán nước đầu làng, những thửa ruộng lại ầm vang những lời bàn tán về bà nương. Lão Sáu nghe đến tai, trong lòng lại tức giận muôn phần. Lão không tin một bà già gần đất xa trời, không có chỗ nương tựa mà dám chống đối lại lão. Đêm đó, lão lại trốn vợ đến với mụ Xuyến. Trong lòng không vui, nhưng không còn ai để giúp hắn xả dục vọng.
Tiền bạc mà có, hắn cũng chẳng thèm vác chim đến gặp con mụ vừa lắm mồm lại ăn hại này đâu. Sắp đến ngày đẻ chưa? Anh hỏi mấy lần rồi mà còn quên sao? Sắp rồi, chắc qua tuần thôi. Hỏi đi còn bàn tính. Đã không có tiền mà còn ăn uống ngập mồm, tiền đâu ra mà ăn. Trong lòng mụ Xuyến không vui, nhưng ngoài mặt không dám tỏ thái độ. Mọi chuyện đều phải nghe theo sự sắp xếp của người đàn ông này. Lão có tức giận, có mắng chửi bao nhiêu thì mụ cũng phải vì con mà gắng chịu. Em biết rồi, anh đừng giận, nằm xuống đây, em giúp anh thoải mái nhé. Làm nhanh lên rồi tao còn phải về. Dạo này mụ vợ cằn nhằn, khó ở, bực hết cả mình. Xuyến kéo quần của lão xuống, ngậm ngùi làm cái công việc dơ bẩn hèn hạ. Biết là vậy, nhưng đâu còn cách nào khác. Với một người không cha không mẹ, không anh chị em thân thích, mụ còn chỗ nào để bám víu ngoài lão sáu này nữa đâu. Tiếng rên rỉ của lão lúc này lại kéo theo bao nhiêu nước mắt tủi hờn của mụ. Mụ là người ngoài rìa hôn nhân của lão, là con đàn bà sống trong bóng tối. Nếu không chứng minh được đứa con trong bụng là con của ông Hoạt, liệu cuộc sống của mụ tiếp tục sẽ ra sao đây? Bóng đêm lại bao trùm lấy căn nhà mái ngói. Bà nương ngồi gấp quần áo cho vào giường cuối giường. Hà Nam nhẹ nhàng lại gần tâm sự. Mọi chuyện cũng tạm ổn rồi mẹ nhỉ. Con chỉ lo cái cô Xuyến kia lại đến làm phiền mẹ. Chuyện này các anh chị không biết. Hay để con bàn với anh Đông? Không sao đâu con gái, cứ để mẹ lo. Vợ chồng con cũng nên tính chuyện cấy ghép đi. Ở quê mẹ không có gì tầm bổ cho con. Hay còn cứ vào trong đó, ở gần chồng cho tình cảm. Bà nương đang muốn đuổi hết các con đi để thực hiện kế hoạch trả thù của mình. Nhưng thật không ngờ cô con gái út lại thương mẹ, lo lắng cho mẹ, nên muốn tận dụng thời gian dưỡng trứng tìm con, được gần mẹ, được ở bên cạnh chăm sóc cho bà. Con cũng có làm gì đâu, mai mốt vào trong đó tiêm kích trứng, rồi con lại về với mẹ. Giờ mẹ có cô Phượng ở gần, con cũng bớt lo lắng hơn. Con thấy cô ấy cũng thật tâm thay đổi mẹ à. Mẹ cũng hy vọng cô con thay đổi. Con cái đẻ được 3 đứa, cuối cùng chỉ còn thằng Nghĩa là có tình có nghĩa. Con cứ yên tâm, mẹ còn khỏe, mẹ lo được cho mình. Để mai con bảo anh Bình đi mua thêm cái giường, nhà có thêm người, kê thêm một cái trong buồng cho hai mẹ con cô Phượng thoải mái. Mà này, con làm cái đó, cái thụ tinh ấy, chắc là tốn kém lắm. Hay mẹ bán cái ao đưa thêm tiền cho con nhé. Bà nương nói ra câu này đúng lúc Đông đang bước chân vào buồng tìm mẹ. Hắn khựng lại nghe xem em gái trả lời thế nào. Hắn cũng muốn mẹ nhìn đến hắn một lần, hỏi hắn cần tiền hay không. Hắn cũng muốn mẹ quan tâm dìu dắt như ngày thơ bé. Trong ba anh em, hắn mới là người thiếu thốn và đáng thương nhất. Cớ sao mẹ lại không quan tâm đến hắn? Hắn chỉ mới hiểu và thương mẹ được một khoảng da thịt. Này bỗng chốc thấy mẹ thiên vị mà đau tim nhức nhối. Hắn muốn thương em gái, mong em tìm được đứa con. Nhưng hắn cũng thương chính mình vất vả. Hắn chỉ muốn mẹ hắn công bằng một chút thôi. Con vẫn còn một ít tiền tiết kiệm, với cả anh Bình cũng vay mượn thêm được. Mẹ đừng lo ạ. Để cái ao đó nuôi cá, bắt ốc, mẹ có thức ăn hàng ngày. Con mà túng quá, còn bắt anh chị nuôi con. Thôi được rồi, nhưng khó khăn thì phải nói ra với mẹ. Người nhà chỉ cần nhau vào những lúc như thế thôi, con hiểu chứ. Anh chị con cũng vất vả khó nhọc lắm. Mẹ chỉ mong các con yêu thương nhau, mẹ có chết cũng yên lòng. Mẹ đừng nói linh tinh nữa, bọn con mới là người phải lo cho mẹ. Mẹ đợi con mấy hôm nhá, xong việc con về với mẹ ngay. Bà nương gật đầu nhẹ, miệng mỉm cười hài lòng về đứa con út. Đồng chợt sững người, cả cơ thể đông cứng. Có thứ gì đó vụn vỡ trong cõi lòng. Là hắn sai. Hắn chưa bao giờ đặt mình vào vị trí của em út. Nó đang đi tìm con, tại sao anh có thể ghen tị với em gái của mình chứ? Hắn sai thật rồi. Hắn thật sự không còn mặt mũi đối mặt với mẹ mình nữa. Ngày hôm sau, Bình nghe lời vợ cùng với anh Đông đi sắm thêm một cái giường rộng, đặt vào trong buồng cho mẹ con cô Phượng nghỉ ngơi. Anh em bàn nhau, còn mua thêm quần áo cho cô Nghĩa,
mua cả cặp sách để thằng bé có thể đến lớp học. Đồng xung phong trả tiền, trong lòng bớt đi cảm giác hèn hạ đê tiện. Xong xuôi mọi việc, chính hắn còn đi tìm bác Phê, nhờ bác giúp nhập khẩu cho cô Nghĩa đi học. Trong lòng hắn cảm thấy nhẹ nhõm, giác ngộ được nhiều thứ khi về thăm mẹ chuyến này. Mục đích lúc đầu đến bây giờ đã hoàn toàn tan biến. Hai đứa con mấy hôm sau cũng rời quê hương. Bà nương theo thói quen lại thắp hương cho chồng, mong cầu ông chăm sóc phù hộ cho các con bình an. Bà bị dị nắm tay con gái, như là lần cuối cùng được gặp con. Bà nhìn Đông hiền dịu, bà thương hắn nhiều lắm, nhưng khó lòng tâm sự như với Nam. Từ bé Đông lì lợm cứng đầu, thông minh lanh lợi, nhưng vì bà xa cơ để con vất vả. Tại bà mà các con khổ cực. Bà chỉ biết nhìn con, dặn dò vài câu quen thuộc. Mấy đứa cứ yên tâm, mẹ không sao hết. Ăn uống, ngủ nghỉ bình thường. Điện thoại mẹ nộp phí rồi, mẹ sẽ gọi cho các con. Đi mạnh giỏi, sống tốt nghe chưa? Mẹ ơi, bọn con đi đây ạ. Mắt kiềm chế dòng lệ, bà không thể để cho các con biết bà sắp tìm cách đi theo chồng, tìm đến cái chết để rửa oan cho bản thân. Bà nhơ nhuốc và cần được rửa sạch. Vì có sự xuất hiện của cô Phượng trong nhà, bà nương không thể gọi lão Sáu tới nhà để bày trò. Bà đang suy tính xem cách nào là tốt nhất. Đêm đêm hai mẹ con cô Phượng ôm nhau ngủ giường bên cạnh, còn bà trằn trọc băn khoăn. Đợi chờ ư, chưa phải là điều tốt nhất đối với bà. Một sáng mùa thu, gió se se lạnh, thằng cô Nghĩa chuẩn bị được đến lớp đi học. Cả bà nương và cô Phượng đều muốn dắt thằng bé đến học lớp vỡ lòng trong làng. Thằng bé đi ở giữa, nắm lấy tay của bác và mẹ, mỉm cười hạnh phúc vì có quần áo đẹp, có đôi dép mới anh Đông mua cho. Đang hí hửng bước ra ngoài thì bỗng trước cổng nhà xuất hiện một người phụ nữ, trên tay bế đứa con đỏ hòn, miệng mếu máo khóc lóc. Chị nương, đúng theo ý của chị rồi đây, tôi đưa con tôi đi xét nghiệm và kết quả đây, chị ra mà xem. Nghe tiếng lanh lành của mụ Xuyến, biết có chuyện chẳng lành, bà nương buông tay cháu trai, tiến đến gần, cầm tờ giấy xét nghiệm huyết thống lên đọc. Kết quả này không khiến cho bà ngạc nhiên. Hai mẫu xét nghiệm trên có quan hệ cha con. Dòng chữ in đậm gần cuối trang giấy, khiến cho bà nương nực cười. Bà trả lại tờ giấy, nhìn mặt đứa bé hồi lâu, từ tốn hỏi lại. Cô Xuyến, cô chắc chứ? Đối diện với sự bình tĩnh đến đáng sợ của bà nương, mụ Xuyến ớn lạnh cả tấm lưng, miệng run rẩy lập cập. Hay, chị không biết đọc à? Rõ ràng kết quả thế kia còn gì, hỏi gì mà hỏi. Cô mới đẻ, không lo nghỉ ngơi, lại tìm đến đây ăn vạ, cũng kỳ công quá nhỉ. Vậy tôi hỏi cô, mẫu xét nghiệm của chồng tôi, cô lấy ở đâu ra? Tôi thiếu gì tóc của ông ấy tại nhà tôi. Chúng tôi ăn nằm với nhau, chả nhẽ lại không có. Chị nhìn thấy kết quả rồi đấy, bớt nói nhiều đi, chị phải có trách nhiệm với mẹ con tôi. Được, tôi sẽ có trách nhiệm. Cô đi về đi, tối nay tôi qua nhà nói chuyện với cô. Giờ tôi phải đưa cháu tôi đi học. Không được, tôi phải vào trong nhà đưa con tôi gặp bố nó, chào hỏi bố nó chứ. Chị không được cấm cản tôi. Khi nào tôi chứng minh được nó là con của chồng tôi, lúc đó chưa muộn để cô vênh mặt. Còn bây giờ cô về nhà đi. Tôi đẻ 3 đứa con có kinh nghiệm hơn cô. Lang thang ngoài đường gió máy thế này, liệu chừng bị hậu sản đấy. Nói xong bà nương bình thản tiếp tục dắt tay cô Nghĩa tiến về phía trước đến lớp học, mặc kệ mẹ con nhà mụ Xuyến chờ chọn một góc tường. Mụ ta có hậm hực, có tức giận, cũng không thể làm gì hơn trong hoàn cảnh này. Giấy trắng mực đen còn không thể lung lay được tâm can của bà nương. Mụ Xuyến tay bế đứa con say ngủ, lẩm bẩm trong miệng. Người đàn bà chết tiệt. Cô Phượng rất tò mò về người đàn bà kia, nhưng có mặt cu Nghĩa nên chưa dám hỏi chuyện chị dâu. Sau khi làm xong thủ tục nhận lớp, dặn dò cô giáo chủ nhiệm cẩn thận, cô Phượng mới dè dặt hỏi chuyện. Chị dâu, em không muốn nhiều chuyện, nhưng anh trai em có con riêng sao? Chị không tức giận hay đánh chửi hả? Để yên cho họ ung dung vậy sao?
Người chết thì không lên tiếng được. Chị sẽ chứng minh anh trai em không phản bội chị. Và chồng của chị luôn là người đứng đắn. Chuyện hay còn ở phía sau. Em chồng đừng nóng vội. Vậy chị sẽ làm gì? Chị nói em nghe, em giúp chị. Chị sẽ đích thân đi xét nghiệm huyết thống. Không thể để cho thiên hạ coi khinh chị ngu ngốc, muốn làm gì thì làm được. Hai chị em chưa bao giờ đồng thuận với nhau như vậy, đứng giữa bầu trời trong xanh mà bàn luận chiến lược rôm rả. Có ai nghĩ hai con người này đã từng thù hận nhau đến tận xương tủy? Cô Phượng nhìn nhận lại bản thân mình, vì cớ gì ngày đó lại ghét chị dâu đến vậy? Nghe theo lời người chồng xúi bậy, đến cả máu mủ ruột thịt cũng sẵn sàng ném bỏ. Cô càng tiếp xúc với chị dâu, lại càng nhận rõ cái sai của mình. Chị Nương, em không biết phải nói lời xin lỗi bao nhiêu lần, nhưng em vẫn muốn nói thêm. Chị tha lỗi cho em thật chứ? Cái cô này, tôi không tha thứ cho cô. Tôi để cô ở trong nhà tôi làm gì? Chả sống được mấy nữa, bỏ qua cho nhau mà sống. Thế nên em mới phải xin lỗi chị nhiều. Giờ chị bảo em làm gì chuộc lỗi, em cũng sẽ làm. Cô nói thật chứ? Cô Phượng gật đầu răm rắp, khiến lòng của bà nhẹ đi bao nhiêu. Thì ra hóa giải hận thù sẽ được thứ tình cảm tốt đẹp này sao? Bà chỉ mong sau khi bà tìm đến cái chết, cô Phượng sẽ biết điều mà chăm sóc mộ phần cho ông Hoạt, cho cả bà nữa. Bà có mấy đứa con hiểu chuyện, có em chồng thấu hiểu, trả thù được kẻ hãm hại bà. Lúc đó bà cam tâm mà nhắm mắt. Chị đừng ngại em, cho em cơ hội chuộc lỗi đi. Vậy được rồi, cô hứa với tôi một chuyện. Sau này tôi đi theo ông Hoạt, cô phải hương khói cho tôi đủ 49 ngày, chăm sóc phần mộ bố mẹ và hai chúng tôi. Lúc đó tôi phù hộ cho cô làm ăn khỏe mạnh. Gớm chửa, còn lâu chị mới chết, dặn dò thưa thãi. Nhưng mà em xin nghe, giờ em thấm rồi. Lúc hai mẹ con gần chết, có chị cưu mang, em ghim thật chặt vào tim rồi, không bao giờ dám sai với chị. Nghe kìa, bà Nương nên vui hay buồn đây? Nếu bà không bị làm nhục, bà có thể tự hào sống với em chồng thêm vài năm, nhìn con gái út có gia đình hạnh phúc, đông con đủ cháu. Nhưng không có chuyện thời gian quay trở lại. Bà đã quyết tâm rồi, nhất định phải làm ra ngô ra khoai. Để mẹ con cô Phượng ở lại lớp học, cho thằng Nghĩa làm quen với môi trường mới, bà Nương một mình đi ra chợ, ghé tiệm thuốc trừ sâu, hắng giọng. Chị Nhàn, bán cho tôi mấy liều thuốc cỏ, mua loại Heco gì đó cho Mạnh. Cỏ dạo này mọc nhiều quá, khoai ngô không phát triển được. Bà Nương, bà khỏe chứ? Nghe tin đồn em chồng về giải oan cho bà hả? Mọi thứ ổn cả rồi chứ? Vâng, tôi ổn cả, chỉ là hiểu nhầm thôi. Chị bán thuốc cho tôi để tôi còn mang ra đồng. Bà Nhàn không dám buôn chuyện, vừa suy diễn linh tinh, tiện tay lấy 3 hộp thuốc cỏ đưa cho khách, cũng không dặn dò hay hiếu kỳ thêm vấn đề gì. Bà Nương trả tiền, quay gót rời đi. Bà muốn tự tay xét nghiệm huyết thống cho đứa trẻ con kia. Cũng chính bà một tay cho lão Sáu uống thứ thuốc cỏ này. Bà muốn báo thù, muốn lấy danh dự cho mình. Ngước lên bầu trời xanh trong, bà thầm nhủ. Mình à, hãy phù hộ cho tôi làm chuyện đúng. Dọn chiếu, dọn giường đi, tôi sẽ xuống với mình nhanh thôi. Tại căn nhà đầy mùi ẩm mốc của mụ Xuyến, đứa trẻ sơ sinh khóc oe oe vì đói sữa mẹ. Nhưng có ai thèm quan tâm đến tiếng khóc thảm thương kia. Chỉ có tiếng tranh cãi qua lại của hai người làm cha làm mẹ. Mày vừa nói gì? Bà ta không tin vào tờ giấy này sao? Biết là tốn mấy triệu của tao không? Bà ta không tin, muốn tự đi xét nghiệm. Em biết phải làm gì hơn chứ. Bây giờ chúng ta phải làm sao đây anh? Sao chẳng cái gì? Mụ già chết tiệt này, tao phải giết bà ta. Anh điên à? Giết người ta là đi tù mọt không? Anh cho người đi theo dõi bà ấy đi. Làm giấy xét nghiệm nhanh lắm, cũng mất 4 ngày. Lúc đó anh tráo đổi kết quả cũng được mà. Nhưng mày có biết tao tốn kém biết bao tiền rồi không? Mẹ kiếp thật. Thôi được rồi, để tao tính. Mày cho con bú đi. Mụ Xuyến tiến lại gần đứa con trai gầy nhom,
Sinh ra tuy đủ ngày đủ tháng, nhưng cân nặng chỉ có 2,8 cân, vàng vọt yếu ớt, cả ngày giằng co cái vú của mụ đến đau điếng. Mụ vừa cho con ti sữa vừa mếu máo: "Con trai mình vàng quá anh ạ, trời không nắng để tắm nắng cho con, sữa thì chả có mấy, anh đi mua thêm cho em hộp sữa bột đi." Lão Sáu nãy giờ lửa giận ngùn ngụt, vô cùng tức tối trước cách hành xử của bà nương, nên giận cá chém thớt, đổ hết mọi tội lỗi lên người của mụ Xuyến. "Im mồm đi, suốt ngày đòi hỏi, cái ruột nó bé tí, uống hết mấy mà sữa bột, có mẹ để làm gì, làm cảnh à?" "Sao anh cứ nổi nóng với em chứ? Em chỉ muốn tốt cho con trai của anh thôi. Anh nhìn xem, người ta mới sinh xong, ăn uống chả có gì, rau với cả muối thế này lấy đâu ra sữa. Anh mua ít thịt lợn về nấu nghệ vàng cho em ăn đi." "Cũng là của nợ, tao sẽ nói bà bán thịt lợn mang vào cho mày, và mày nên biết điều ngoan ngoãn đi. Nếu không lấy được tiền của bà già kia, đừng hòng tao nhận con." "Anh điên thật rồi, đó là con của anh phải có trách nhiệm với nó." Mặc kệ ánh mắt đay nghiến của Xuyến, lão Sáu nhanh chân chạy ra chiếc xe ba gác quen thuộc. Lão đang tự trách bản thân tự mua dây buộc mình, tự dưng lại có thêm đứa con trai vướng chân vướng tay. Bây giờ mà không lo lắng chu toàn cho nó, mụ Xuyến này chắc chắn cũng không để yên cho lão. Nghĩ ngợi một hồi, lão quyết định đánh xe ra chợ, mua thịt lợn về cho mẹ con nhà mụ Xuyến. Lão cũng đâu có biết, chuyện lão đi mua thịt lợn, mua nghệ vàng lại được đồn đại đến tai của vợ lão. Mọi chuyện xấu lại tiếp tục dồn dập kéo đến. Buổi tối muộn, sau khi ăn uống xong xuôi, cô Phượng buông màn bắt muỗi, hỏi han đứa con trai ngoan ngoãn ngày đầu tiên đến lớp học tình hình ra sao. Cô Nghĩa tuy lớn tuổi nhất lớp, nhưng cũng chỉ xem với các bạn 6-7 tuổi, dễ dàng hòa nhập với mọi người, được cô giáo tận tình chỉ dạy. Kể chuyện với mẹ mà đôi mắt cứ trong veo như sao sáng. Bà nương ngồi giường bên, cùng mỉm cười hài lòng về thằng bé. Suy xét nó cũng giống thằng Đông 8 phần, thông minh, nhanh nhẹn, lớn lên không ai có thể bắt nạt được, ra ngoài xã hội cũng không bị thua kém ai. Bà đang lấy mấy sợi tóc của ông Hoạt cho vào cái túi nhỏ, kiểm tra lại tiền rồi nói với cu Nghĩa: "Cu cậu tối nay chắc ngủ ngon lắm đây. Sáng mai bác đưa cháu đi học, để xem cô giáo có khen cu Nghĩa không nhá." "Bác ơi, cô giáo khen cháu ngoan, nhanh thuộc bài hát đấy ạ. Hôm nay cháu học được bài hát Cô giáo như mẹ hiền. Cháu hát cho bác và mẹ nghe nhé." Mẹ và bác gật gù đồng ý. Thằng cu Nghĩa vui vẻ ngân nga lời bài hát mới học thuộc trong ngày đầu tiên đi học, say mê và thích thú. Tiếng hát át đi tiếng buồn phiền trong lòng của bà nương. Chưa bao giờ trong lòng bà có thứ xúc cảm lạ này. Thì ra, ở cái tuổi xế chiều, thứ bà cần là có những đứa cháu nhỏ quây quần hát hò, bỏ xa bon chen ngoài kia mà bình yên với gia đình nhỏ. Nhưng mấy đứa cháu của bà bận lắm. Chúng bận ở cùng với bố mẹ, đi học, đi chơi, sống cuộc sống ở thành phố. Mỗi lần trở về thăm ông bà đều muốn nhanh chóng về lại nơi đô thị phồn hoa đó. Giờ đây càng nghĩ đến lại càng buồn. Rốt cuộc đời người thứ hạnh phúc nhất là gì? Chẳng phải về già có người thân ở bên cạnh hay sao? Sáng hôm sau, bà nương đưa cháu đến lớp học, ngồi với thằng bé một chút, dặn dò buổi trưa bà lại đến đón về. Thằng bé ngoan ngoãn gật đầu, nắm tay bà quyến luyến. Bà thấy thương nó, thương như chính bà là người sinh ra nó vậy. Bà rời gót đến căn nhà của mụ Xuyến. Từ xa đã nghe tiếng khóc thảm thương của đứa trẻ nhỏ. Căn nhà cấp 4 đơn sơ, không có cổng tường cao như nhà bà. Người bên ngoài dễ nhìn thấu mọi thứ bên trong. Bà nương lặng lẽ bước gần gọi lớn: "Xuyến ơi! Cô Xuyến, có nhà không?" "Chị nương, sao chị lại đến đây?" "Cô này hỏi hay nhỉ. Tôi đến đây là vì chuyện của đứa bé. Cô đưa cho tôi xin vài sợi tóc hoặc móng tay chân của đứa bé đi. Tôi đích thân mang đi xét nghiệm." "Ấy, mời chị vào trong nhà một chút để tôi cắt móng tay của cháu." Bà nương có chút cảnh giác, sợ con mụ này gây chuyện nhốt bà lại đánh đập. Chưa kịp trả thù thì mất mạng.
nên có chút dè dặt bước vào. Trái ngược với suy nghĩ của bà, mụ Xuyến ngồi xuống giường, loay hoay cầm chiếc kéo rỉ sắt để cắt móng tay cho con trai. Bà Nương hú hồn gắt nhẹ: "Cô đang làm cái trò gì thế hả? Sao lại lấy cái kéo bẩn thỉu như thế cắt vào da thịt của con? Cô làm mẹ kiểu gì thế hả?" "Tôi cắt móng đưa cho chị đây, chị còn muốn gì nữa?" "Cô nỡm đời nó vừa thôi, ngu si. Da của trẻ sơ sinh mà cô dùng cái kéo cắt đủ thứ trên đời. Cô không sợ lây uốn ván cho con hả? Lấy cái mồm, dùng 4 cái răng cửa mà cắn." "À vâng, tôi có biết gì đâu." Bà Nương ngao ngán không biết phải nói gì lúc này, ngồi xuống cái ghế gỗ chờ đợi, đưa mắt nhìn quanh căn nhà lộng gió. Chỗ kín gió nhất cũng không phù hợp để người mới đẻ sinh hoạt. Tức giận kèm theo thương xót, bà ngứa mồm hỏi mụ Xuyến: "Nhà cô không có lấy cái buồng mà ở cữ à? Hai mẹ con nằm giữa nhà lớn thế này, cô hong than ủ ấm cho con kiểu gì?" Mụ còn bận cắn móng tay nên chưa kịp trả lời, bà Nương lại tiếp tục: "Cô không nấu ăn à? Không có than để hong sao? Cây xương rồng giữ vía cho con đâu. Cô là mẹ kiểu gì thế hả?" "Chị Nương, tôi cắn móng xong rồi đây. Chị mắng tôi như con chị thế. Có phải tôi không muốn làm đâu, mà là không biết làm cách gì. Tôi không có ai để hỏi, cũng có ai quan tâm đến tôi đâu." Giọng nói bình thản từ miệng của mụ ta khiến lòng bà Nương day dứt thương cảm. Tính ra người đàn bà này còn khổ sở hơn bà gấp nhiều lần. Nếu lỡ như đứa trẻ này đúng là con của chồng bà, thì bà phải yêu thương nó nhiều hơn, chứ không phải là thù ghét trách móc. Con của chồng bà cũng sẽ là con của bà. Chỉ là nếu như thôi, chứ bà không tin chồng bà ăn nằm với con mụ xấu tính bẩn thỉu này. "Cô đưa móng tay của cháu đây. Nếu đúng là con của chồng tôi sẽ có trách nhiệm. Giờ cô tranh thủ bê cái giường vào góc nhà, kéo cái rèm che chắn gió lại. Cô không biết thương mình thì phải thương lấy đứa con chứ." "Chị Nương này, tôi..." Mụ Xuyến ấp úng muốn nói điều gì đó nhưng cuối cùng cứng họng gật đầu. Mụ không thể nói sự thật ra cho bà Nương biết được. Bao nhiêu ngày qua bị ông Sáu bỏ bê, mụ có tủi thân, có thất vọng. Nhưng suy cho cùng, lão chính là bố của đứa bé, mụ không thể phản bội lại lão được. Đúng vậy, một con điếm cũng có tư cách của một con điếm. Mụ nhất định phải giữ hạnh phúc cho con của mình. "Có chuyện gì cần tôi giúp sao?" "À, không có gì, chị cầm đi xét nghiệm đi. Chị không tin tôi chỉ tốn kém tiền bạc thôi." "Cái này cô không cần lo cho tôi. Tôi sống gần 60 năm qua. Cái tôi còn lại nhiều nhất chính là tiền. Có kết quả tôi sẽ tìm gặp cô. Đến lúc đó mong cô chăm bản thân cho thật tốt. Tôi về." Một cái ngoảnh đầu dứt khoát, bước chân của bà Nương cũng vội vã không kém. Bà nhìn đứa trẻ này thật đáng thương, da vàng vọt thiếu sức sống, người mẹ thì ở bẩn, không biết chăm sóc của bản thân cũng như đứa con của mình. Bước chân càng nhanh, lòng bà lại càng điên tiết. Đi gần về tới nhà, bà dừng lại trước bờ rào ven đường, ánh mắt đập vào một cây xương rồng già. Bà nhanh tay bẻ một nhành to của cây, quẹt nhựa xuống mặt cỏ, rồi xách đến ném trước nhà của mụ Xuyến. "Này, cô ra cầm vào treo chiếc ke màn cho con. Đêm nó giật mình thì chết dở. Mẹ quạ mổ." Bà chửi xong lại bước nhanh ra về, nhét móng tay của thằng nhóc cẩn thận vào túi áo. Trong đầu có biết bao nhiêu là dự tính. Mụ Xuyến thất kinh nhìn cây xương rồng trước mặt, chân tay run rẩy cầm nó treo lên màn giống như lời dặn dò của bà Nương. Trong lòng lại dâng lên cảm giác chua xót. Người mụ ghét nhất, muốn đổ vấy tiếng oan, lại chính là người để ý tiểu tiết và quan tâm đến mụ. Có phải mụ sai rồi không? Mụ đã sai ngay từ đầu rồi có phải không? Bản năng làm mẹ có thể cho mụ biết mụ nên làm chuyện tốt để tích đức cho con. Người ta nói đúng, người làm trời nhìn, trời phạt. Mụ thật sự áy náy trong lòng. Giờ đây mụ biết làm gì để mọi chuyện tốt nhất đây? Ngày hôm sau, bà Nương nhờ chú Luận chờ bà xuống huyện tìm bệnh viện uy tín để làm xét nghiệm huyết thống.
Bà nói dối chú là đi khám tổng quát xem có bệnh tình gì không. Chú Luận đòi đưa bà vào bên trong, bà phải từ chối mãi, chú mới đồng ý ngồi quán nước bên ngoài đợi chờ. Chú cứ để tôi vào một mình, chồng mới chết, chú đi theo tôi, nhìn thấy lại không hay, vợ còn ở nhà lại khó sống. Thôi được, vậy em chờ bác ngoài quán nước, bác già tìm thấy em ngay nhé. Bà Nương gật đầu mỉm cười, quay lưng bước vào bên trong, hỏi thăm phòng xét nghiệm. Bà đâu có biết một bóng dáng ẩn giật phía sau lưng mình, dùng ánh mắt lấm lét lò dò theo bước chân của bà. Lão Sáu đích thân làm chuyện này. Chính lão muốn một cái kết bi thảm nhất đến với bà. Cẩn thận hay tính toán cũng không thể chiến thắng được đồng tiền dơ bẩn. Sáng nay, lão ăn trộm của vợ ít tiền để trong chum gạo. Việc nấu ăn bếp núc, lão không bao giờ đụng đến, nên có ai ngờ lão lại phát hiện bà vợ giấu tiền trong đó. Nhưng lão chỉ dám lấy một ít phòng thân, còn tiền đút lót bác sĩ vẫn là tiền lão đi vay nặng lãi luôn chứ chẳng đùa. Bác sĩ Đặng Tiến là người phụ trách nhận kết quả xét nghiệm của bà Nương. Người thành phố được ăn học đàng hoàng nên khác hẳn với người ở quê. Bác sĩ đeo kính trắng, nhìn một bà già 60 tuổi đi làm xét nghiệm ADN mà không khỏi thắc mắc. Mời bà ngồi, tôi nghe y tá nói lại rồi, bà muốn làm xét nghiệm nhanh hay chậm à? Thưa bác sĩ, tôi muốn làm nhanh nhất có thể, tôi không còn nhiều thời gian. Vậy tôi xin nhận mẫu xét nghiệm, thời gian nhanh nhất ở huyện là 4 ngày. 4 ngày sau bà quay lại nhận kết quả nhé. Vậy chi phí thế nào hả bác sĩ? Xét nghiệm gần, cha con thì tổng chi phí là 3 triệu đồng. Nhưng bà cần nhanh thì đóng thêm 2 triệu nữa. Mời bà qua quầy thu ngân thanh toán, cầm phiếu thu vào đây, tôi đưa giấy hẹn kết quả. Vâng, tôi cảm ơn bác sĩ. Bà Nương gấp rút thanh toán. Số tiền 5 triệu với bà không quá lớn, bà chỉ cần bán mấy cây mít sau vườn cũng đủ tiền. Bà chỉ sợ đứa trẻ này nếu là con của ông Hoạt thì niềm tin của bà dành cho chồng chỉ là thứ cỏ dại, mọc lên từ vùng đất cằn cỗi, lụi tàn cũng không ai biết. Bà Nương rời đi sau 5 phút thì lão Sáu cũng tranh thủ chạy vào phòng để gặp bác sĩ Đặng Tiến. Lão vồn vã, ánh mắt thương cảm. Hôm nay lão còn hy sinh cả bộ ria mép đều giả, nên nhìn khuôn mặt phúc hậu thêm vài phần. Chưa kịp để bác sĩ nói gì, lão đã khóc lóc van xin. Ôi bác sĩ ơi, bác giúp tôi với, ngàn lần xin giúp tôi, chứ không gia đình tôi xáo xáo tan vỡ mất thôi. Này, anh là ai? Có số thứ tự thăm khám hay chưa mà anh dám bước vào? Bác giúp tôi cái chuyện xét nghiệm ADN huyết thống với ạ. Người vừa rồi là vợ của tôi. Bà ấy bị bệnh ung thư sắp chết. Cuối đời muốn chồng có đứa con nối dõi tông đường. Đứa bé này, cả nhà phải nói là con của tôi. Bà ấy không tin mới đem đi xét nghiệm. Bác hãy giúp tôi một lần. Làm ơn làm phước, cứu cả gia đình tôi, để bà ấy ra đi thanh thản. Anh cứ bình tĩnh, chuyện này không thể đùa được. Tôi không đùa. Tôi mong bác sĩ làm xét nghiệm kết quả là cùng huyết thống cha con, chứ không vợ tôi chết không nhắm mắt. Tôi xin biếu thêm bác sĩ ít đồng mua thuốc bổ. Vừa nói, lão Sáu vừa nhanh nhẹ rút bao thư trong túi quần ra ngoài, dúi vào tay của bác sĩ, giọng nói nghẹn ngào. Tôi khổ lắm, một lòng chung thủy với bà ấy, nhưng bà ấy cứ bắt tôi phải ra ngoài xin con, xin lấy một đứa con trai để chống gậy cho tôi khi tôi chết. Tôi nói không cần mà bà ấy còn dọa treo cổ. Tôi phải tìm người thế thân để lừa dối bà ấy. Giờ đây chỉ còn cách nhờ bác sĩ giúp tôi nữa thôi. Xin bác sĩ hiểu cho. Nào, anh cứ bình tĩnh, ngồi xuống ghế đi. Bác sĩ Đặng Tiến lần đầu tiên gặp trường hợp oái oăm đến như vậy. Người vợ bắt chồng ra ngoài xin một đứa con trai sao? Chuyện này mà còn xảy ra ở chế độ xã hội chủ nghĩa nữa ư? Bác sĩ đắn đo một hồi rồi như chợt bừng tỉnh. Câu nói của bà Nguyễn Thị Nương như đánh thức tâm trí của bác sĩ. Chính miệng bà cũng khẳng định mình không còn nhiều thời gian. Như gắn kết được mọi sự kiện lại với nhau, vì bác sĩ điềm tĩnh nói với lão Sáu. Anh nói sơ qua cho tôi tình hình của vợ anh được chứ? Chả giấu gì bác sĩ, vợ tôi sinh được 3 đứa con gái,
sức khỏe yếu lắm. 2 năm này sống chung với căn bệnh ung thư vú. Tôi hết cách khuyên can, nhưng bà ấy vẫn bắt tôi đi tìm người phụ nữ bên ngoài. Cùng đường tôi mới phải lừa bà ấy, để bà ấy yên tâm mà sống quãng đời còn lại. Thôi được rồi, anh về đi. Tôi sẽ giúp anh chuyện này, coi như tôi phát phước cho 3 đứa con gái của anh. Anh là người đàn ông trung thủy, xứng đáng được hạnh phúc. Vâng, cảm ơn bác sĩ nhiều lắm. Tôi ngàn lần đội ơn bác sĩ. Đứng trước sự dối trá của lão Sáu, lời nói ra miệng không một chút ngại ngùng. Vị bác sĩ cứ nghĩ mình đang làm một việc tốt, gật đầu đồng ý, còn vui vẻ khâm phục một thằng đàn ông mang bộ mặt bỉ ổi. Còn lão một giây nào đó trong đời, lão cười khinh bỉ vị bác sĩ già này. Đồng tiền dù ít hay nhiều, vẫn có thể điều khiển được một kẻ có lòng tham. Ngay đến chính bản thân của lão cũng vì đồng tiền mà dơ bẩn cả bàn tay. Lòng hả hê xin số điện thoại của bác sĩ, dặn dò vài câu lấy lệ rồi bước chân nhẹ tênh ra cổng bệnh viện. Lão đắc ý cười thầm. Ngày tán của bà đến rồi đấy, bà nương ạ. Dám chống lại thằng Sáu này, chỉ có chết. Trên đường về nhà, chú Luận liên tục hỏi han tình hình sức khỏe của bà nương. Đáp lại chú chỉ là một câu nói không sao, không sao. Tôi đi khám tổng quát thôi, chứ mọi thứ vẫn bình thường chú ạ. Đôi khi già rồi, có cái bảo hiểm y tế không mất tiền, thì phải đi khám cho đỡ phí. Vâng, em về cũng bảo vợ em đi khám, xem có bệnh gì không. Mãi mới có được 2 đứa con, lại không chăm sóc được bản thân mình. Tôi thấy có con muộn như cô chú lại hay, còn cái nó vẫn xoay quanh mình, không đứa nào bay nhảy cả. Già rồi chỉ nhờ vào con. Ấy, bác lại tủi thân đấy à? Em nói bác nghe, con cái lớn lên là phải đi ra ngoài xã hội cho biết này biết kia. Kiểu gì nó trả về với mình. Bác cứ tin em đi, cả 3 đứa nhà bác mấy chốc đoàn tụ, lúc đó bác bế cháu mỏi tay. Thôi được, tôi tin chú. Có ai sẵn sàng tìm đến cái chết mà còn được nghe lời nói ngọt ngào như bà hay không? Bà đang tự cười mỉa mai trong lòng. Bà là một người mẹ ích kỷ. Các con suy cho cùng chỉ là người đồng hành cùng bà thôi. Ở được ngày nào thì vui ngày đó. Bà lại luôn trách móc chúng nó bất hiếu. Bà già rồi, bắt đầu chờ chứng khó chịu rồi phải không? Tối muộn của mấy ngày sau, bà nương vì đợi chờ kết quả mà lòng nóng như lửa đốt, nằm trằn trọc trên giường. Cụ Nghĩa vừa muốn được nằm gần mẹ, vừa muốn nằm gần bác, mà lôi kéo 2 người nằm chung một giường, vẻ mặt vô cùng thích thú. Hoan hô, từ nay bác nương và mẹ Phượng phải ngủ cùng nhau đi ạ. Con sẽ nằm ở giữa để được ôm 2 người. Nhìn thằng bé hồn nhiên hạnh phúc, cô Phượng cũng gạt bỏ sự e ngại, nói với chị dâu. Hay từ nay chị cho em với thằng cu ngủ cùng nhé, không biết có phiền bác không? Không sao, 2 mẹ con qua đây nằm với bác, giường cũng rộng rãi. Mà này, Cụ Nghĩa ngủ đi, mai còn đi học sớm. Vâng ạ, con xoay bên trái là ôm bác, xoay bên phải là ôm mẹ. Thích quá. Nụ cười hiền hòa xuất hiện trên môi của bà nương. Đến lúc gần từ bỏ cuộc sống, thì cuộc sống lại mang cho bà một món quà thật ý nghĩa. Bà muốn cho thằng nhóc này một ít của cải, để nó có thể sống hạnh phúc hơn khi không có cha bên cạnh. Đợi cô Nghĩa chìm sâu vào giấc ngủ, bà nương nói với em chồng. Cô Phượng tính thế nào? Có kiện cáo gì thằng chồng cũ không? Hay ở lại đây với tôi? Kiện cáo gì được chị ơi? Em đưa thằng cu Nghĩa về đây, chị kêu mang là phúc phận lắm rồi. Ẩu cũng là cái nghiệp của em phải gánh. Em chấp nhận. Tôi cũng ngạc nhiên khi cô nghĩ được như vậy. Ai cũng phải thay đổi trước sự tử tế. Bởi vậy phải sống tử tế em chồng à. Em biết chứ, tại xưa em ngu ngốc, em tin vào tình yêu những lời hứa hẹn, chứ thật lòng em không dám hận anh ấy. Vì còn 2 đứa con của em nữa. Em chấp nhận, được sống cùng với chị thế này là tốt lắm rồi. Em sẽ sửa sai quá khứ, chị cứ tin ở em. Thế thì tốt, để tôi gọi cho mấy đứa, dặn chúng nó cắt cho cô miếng đất xây cái nhà nhỏ, 2 mẹ con sinh hoạt cho tiện.
Tôi già rồi cũng không thích ồn ào, thích nghĩ yên tĩnh một mình thôi. Chị dâu, chị đuổi em sao? Không đuổi, mà là muốn cô thoải mái. Thằng bé cần có môi trường riêng tư. Tôi dù sao cũng là bác của nó, đâu phải mẹ nó đâu. Sau này có ai thương cô thì nên đi bước nữa. Lấy người mà dựa vào lúc ốm đau. Bác cho em, bác thương em thì em xin nhận. Nhưng bác đừng nói mấy lời linh tinh nữa, nghe không ổn chút nào. Đến bản thân của bà còn không thấy ổn, thì sao người ta nghe qua tai mà ổn được chứ? Bà bình lặng mỉm cười, rồi chìm vào giấc ngủ. Ngày mai khi biết kết quả xét nghiệm, bà sẽ quyết định cuộc đời này. Vinh hay nhục cũng đã suy nghĩ kỹ càng rồi. Khoảnh khắc nào đó trong đời, bà cũng sợ cái chết. Nhưng sợ nhất là một ngày lão Sáu kia sẽ dõng dạc tuyên bố ăn nằm với bà. Liệu bà có sống nổi hay không? Lúc đó là sống không bằng chết. Bà phải lựa chọn cách tốt nhất, đó là cùng chết với lão. Ngày sáng hôm sau, bà Nương không chờ chú Luận chở đi lấy kết quả nữa. Bà gọi xe ôm từ đầu làng, trong lòng như sẵn sàng đợi chờ một kết quả không tốt đẹp. Lão Sáu nhận được điện thoại của bác sĩ Đặng Tiến, kết quả đúng với mong đợi. Lão ngồi trong nhà Mụ Xuyến, cười sằng sặc không ngớt, khiến đứa con trai nằm trong tay mẹ mà vẫn thon thót giật mình. Anh làm con giật mình kia, bé bé cái miệng cho nó ngủ, cả đêm nó quấy em, có cho em nghỉ ngơi đâu. Tin vui, Mụ già đó cầm giấy xét nghiệm rồi. Em chuẩn bị có tiền rồi nhé, Voi Vĩnh thật nhiều tiền cho anh, nghe chưa? Nhìn vẻ mặt vui vẻ thỏa mãn của lão, Mụ Xuyến cứ nghĩ mình cũng vui lắm. Khi bắt oan được kẻ khác, Mụ sẽ có tiền, có được sự giải thoát. Ai dè nỗi chua xót ở đâu âm ỉ chảy dài. Đưa mắt nhìn lên cây xương rồng treo góc tường mà nhức nhối con tim. Nhìn xuống đứa con ngọ nguậy đói sữa, bản năng làm mẹ, sức mạnh bảo vệ cho con ở đâu trỗi dậy. Mụ không muốn làm chuyện xấu nữa, nhẹ nhàng nói với lão. Anh nói xem, anh muốn làm gì bà ấy? Hỏi hay nhỉ, điều này em phải lên kế hoạch sẵn trong đầu rồi chứ. Giờ đây, hắn sẽ là đứa được cưng chiều nhất. Con trai của chúng ta sẽ có đất có nhà, có thêm một người mẹ nuôi. Nghĩ đến thôi mà đã sướng. Anh xem đi, còn nó giống anh y đúc, lớn lên nó không giống ông Hoạt, liệu có ổn không? Hay, em bị ngẩn à, lo xa cái gì, cứ bắt lên nhiệt tình cho anh. Trước mắt được đất, có tiền, còn sau này tính tiếp, bà ấy có sống mãi được đâu mà lo. Mụ nghe lời đanh thép đó lại ngậm ngùi chấp nhận. Dạo này Mụ yếu đuối quá, thật sự muốn khóc, muốn được dựa dẫm và được chăm sóc. Mang tiếng có lão Sáu bên cạnh, nhưng lão chỉ chăm chăm vào tiền bạc, nghĩ mưu kế hãm hại người khác, có bao giờ quan tâm đến Mụ khỏe ốm thế nào đâu. Mụ tủi thân, nhìn con mà chấp nhận cho lão đưa đẩy. Bà Nương nhận kết quả, mặt mày tái mét, ngồi trên ghế đá ngoài khuôn viên bệnh viện mà run rẩy. Bà từng nghĩ đến điều này, nhưng sự thật này bà không thể chấp nhận. Thì ra ông Hoạt phản bội bà. Ông một mặt tôn bà làm người vợ hạnh phúc nhất thế gian, một mặt đâm lén sau lưng bà một nhát chí mạng. Bà lại khóc. Từ sau khi 49 ngày cho ông, bà không còn khóc nữa. Nhưng giây phút này, bà không thể kiềm được lòng. Bà khóc thương cho số phận của mình, giống như một kẻ ngu si bị lừa dối suốt mấy chục năm qua. Vậy mà luôn tự hào về chồng mình, luôn đanh thép nói rằng chỉ cần chồng mình bên cạnh, còn thiên hạ nói gì, nghĩ gì không quan tâm. Số chó, bà chỉ đáng kiếp thua một con chó. Uất ức tủi hờn, bà ngồi một mình trên ghế đá đến tận trưa mới dũng cảm đứng dậy ra về. Bà không hề biết rằng có một vị bác sĩ nào đó nhìn theo. Không một chút áy náy trong lòng, ông ta còn nghĩ mình làm một việc tốt, một việc mà sau này khi phát hiện ra, khiến cho ông day dứt cả một đời làm nghề. Rời bệnh viện huyện, bà Nương bắt xe ôm đến tận ngõ nhà Mụ Xuyến. Không do dự, bà thở hắt một hơi, bước chân vào nhà gọi nhỏ. Cô Xuyến, tôi Nương đây.
thằng bé ngủ hay thức, tôi vào được không? Mụ Xuyến đang đổ than nóng vào chậu nhôm, vừa hít tí khói nên ho sặc sụa. Thằng bé vẫn nằm yên ngủ say cho mẹ làm việc. Cả đêm nó thức rồi, ngày ngủ bù thôi. Nghe tiếng gọi, mụ vứt chậu vào gầm giường, chạy ra sân trả lời. Em đây, bác Nương mới đi đâu về ạ? Tôi mới đi lấy kết quả xét nghiệm. Cô nói đúng, là con của ông Hoạt. Chúng ta chắc cần phải nói chuyện rõ ràng với nhau rồi nhỉ? Dạ, vâng. Mời bác vào trong nhà uống nước. Vì sự căm phẫn ông chồng bội bạc vẫn ngùn ngụt, nên bà Nương không nhận ra thái độ nhẹ nhàng khác thường của mụ Xuyến. Bà bước vào nhà, ngắm đứa con riêng của chồng mà lắc đầu ngao ngán. Cô đặt tên cho nó chưa? Vâng, em vẫn gọi là Nhện. Hôm đưa nó từ trạm xá về, nhà em xuất hiện nhiều nhện lắm, răng đấy trên màn, nên em gọi cháu nó vậy luôn. Vậy ngày mai cô bế thằng Nhện qua nhà nhận ông Hoạt là bố nó nhé. Tôi sẽ làm cái lễ thật lớn. Tôi về chuẩn bị trước đây. Kìa, chị Nương! Mụ Xuyến định nói gì đó, chợt ngưng lại vì hình ảnh nụ cười của lão Sáu vang vọng quanh quẩn trong căn nhà này như một thứ bùa chú, khiến mụ run lẩy bẩy lắp bắp. À, em cảm ơn chị. Cô làm sao thế? Này nhẹ nhàng với tôi quá nhỉ? Không mắng, không chửi, không ăn vạ tôi nữa sao? Đúng là tôi sai với cô. Tôi quá khích. Nhưng con là của chồng tôi phải có trách nhiệm. Cô yên tâm, tôi cũng không cướp con của cô. Tôi sẽ làm tròn trách nhiệm của một người vợ. Em cảm ơn. Ngày mai em bế cháu qua ạ. Bà Nương gật đầu một tiếng rồi ra về. Lần này bà đi bộ về để mà có thời gian chìm đắm trong nỗi tuyệt vọng. Đau khổ nhất là đi trách móc một người đã chết. Bà không thể mở nắp quan tài mà đánh mắng ông được. Bà chỉ có thể chịu đựng một mình. Rồi đây ba đứa con của bà biết chuyện, chúng nó sẽ phản ứng thế nào đây? Bà còn mặt mũi nào để răn dạy các con? Cả đời của bà gom lại cũng không đủ nhục như lúc này. Tâm trạng của bà Nương không tốt. Trong bữa ăn tối, cô Nghĩa cũng vì vậy mà buồn theo bác. Ngồi gảy cơm không chịu ăn uống, cô Phượng phải e dè hỏi chuyện. Bác đi nhận kết quả thế nào ạ? Hay có bệnh gì giấu mẹ con em? Tôi muốn giấu cũng không giấu mãi được. Thật ra... Ôi, bác đừng nói kiểu lấp lửng đáng sợ thế chứ. Tóm lại là bác bị bệnh gì? Nhìn cô Phượng và cả cô Nghĩa sốt sắng, bà Nương đành nói ra sự thật. Tôi không bị làm sao cả, mà chuyện liên quan đến anh trai cô. Ông ấy có con rơi bên ngoài, người ta đến ăn vạ, nên tôi phải đi xét nghiệm ADN. Kết quả đứa bé đó chính là con của ông Hoạt. Ôi trời đất ơi, bác vừa nói gì? Anh trai em có con riêng, có tin được không chứ? Ông ấy đến một con kiến còn không dám giết. Một người xa lạ bắt chuyện còn né tránh, mà dám có con riêng. Hay 20 năm em không có ở đây, anh trai em cũng thay đổi rồi. Sự thật đấy cô Phượng, tôi còn cầm giấy ghi kết quả để trong túi áo. Không sai đâu, anh trai cô thay đổi thật rồi. Cô Phượng bỏ dở bát cơm, đứng dậy ôm đầu, chạy ra giếng hốt nước lạnh vỗ lên mặt. Không thể tin vào sự thật khốc liệt này. Sự tức giận hệt như lúc chồng cũ phản bội cô. Thân phận đàn bà rẻ mạt như vậy sao? Cô đau như vậy, liệu chị dâu cô còn đau hơn thế nào? Thế chị tính sao? Chị kể cho em nghe xem nào. Ôi em nóng ruột quá. Vậy ba đứa chúng nó có biết chuyện này không? Chưa cô à. Tôi tính mai làm cái lễ cho anh trai cô nhận con rơi. Nghe đau lòng không cơ chứ? Con nào thế chị? Con nào dám lén lút với anh Hoạt để em đi xử lý nó? Ôi trời ơi, em điên quá. Làm sao chị cứ bình chân như vậy thế này chứ? Nhìn cô Phượng còn phản ứng điên loạn hơn cả mình, bà Nương cười khẩy, nhẹ nhàng gắp cho cô Nghĩa miếng cá, rồi tử tốn nói nhỏ. Cô cứ ầm ầm lên làm gì? Giờ có thay đổi được gì đâu. Chúng ta phải chấp nhận sự thật và cho đứa bé đó nhận cha. Em không thể chấp nhận được.
Vậy là rõ mười mươi, anh trai em phản bội chị. Chị có thể tha thứ cho người chết, nhưng không thể rước hai mẹ con nhà kia vào nhà được. Cô yên tâm, tôi chỉ có trách nhiệm chứ không rước về đây. Cô và Nghĩa vẫn yên tâm sống tốt ở đây. Thôi vào ăn cơm đi, rồi bàn chuyện tiếp. Tôi hẹn ngày mai làm lễ nhận con rồi. Đứa bé không có tội, đừng xị mặt ra như thế. Chấn đời, em chưa thấy ai như chị. Cô Phượng miệng tuy lẩm bẩm nhưng cũng theo quán tính ngồi xuống ăn cho xong bữa cơm. Tối đó hai chị em ngồi bộc bạch, kể hết mọi chuyện cho nhau nghe. Cuối cùng phải thay nhau ghi chép những thứ cần thiết cho buổi lễ nhận con vào sáng hôm sau. Kẻ sung sướng nhất, hả hê nhất có lẽ là lão Sáu. Chưa kịp làm lễ nhận con nhận cháu nhà ông Hoạt cho thằng Nhện mà lão đã tranh thủ đè nẹt mụ Xuyến từ trước. Ngày mai qua bên đấy, nhớ khóc lóc kêu oan uổng nhiều vào. Diễn cho thật, đòi đền bù thiệt hại tinh thần. Lúc đó tha hồ có sữa cho thằng cu uống. Anh vừa lòng rồi chứ, con mình không nuôi nổi lại đi ăn vạ người ta. Mày vừa nói gì? Thái độ của lão nhanh chóng thay đổi. Mới vui đó, mới hả hê đó, bỗng dừng gằn giọng, vươn tay cầm lấy cả búi tóc của mụ Xuyến mà giật mạnh. Mày dạo này không muốn sống nữa có phải không? Tao chán mày lắm rồi đấy. Mày khôn hồn thì nín họng và tuân thủ mệnh lệnh của tao đi. Không nghe tao thì ngay sáng mai cả làng này nhìn thấy xác hai mẹ con mày dưới ao sen trong làng đấy. Em biết rồi, là em sai. Em nghe lời anh dạy. Em biết phải làm gì rồi. Anh thả tóc em ra, em đau quá. Khôn hồn, nghe tao thì sống, chống lại tao thì chết. Đã éo có gì ngoài cái xác ra mà còn tinh vi. Lão lẩm bẩm trong miệng, không thèm nhìn mặt con cưng nực, đã vội vã ra về. Mụ Xuyến lúc này mới hoàn hồn, thở dốc một hơi ôm chầm lấy con mà ứa lệ. Mụ sợ lão giết hai mẹ con là thật. Lão Sáu nói được, làm được. Cũng chính vì cái tính nết chó tha này mà mụ mới say mê bám đuổi còn gì. Nhưng từ lúc có cu Nhện, mụ mới thấu hiểu rõ ràng cái nết đó là vũ phu, là hèn hạ, là khốn nạn. Tình mẫu tử trong mụ trỗi dậy, mụ muốn thoát khỏi lão. Nhưng tất cả đã quá muộn màng. Mụ sợ lắm rồi, có ai giúp mụ trốn thoát hay không đây? Lão Sáu đánh xe ba gác đi qua nhà bà nương trở về nhà, trong lòng lại thèm khát dục vọng đến đỉnh điểm. Lão đi xe chậm chậm, đưa mắt bao quát khu đất rộng rãi, có khoảng đất sau nhà, có ao cá, có vườn cây ăn quả. Chỗ này phải gần hơn 100 mét vuông. Lão tặc lưỡi cười thầm trong bụng. Bà nương sắp mất tất cả vào tay con trai của lão. Ngày vui của lão sắp đến rồi. Hả hê với toan tính của mình, tiện tay đưa vào bọc quần vải thô phía trước mà sờ nắn. Lão không những muốn chiếm đất mà còn muốn chiếm đoạt cả mụ đàn bà đang sống trên miếng đất này. Lão bĩu môi đánh xe về nhà, vẫn huýt sáo chỉ đạo vợ con như mọi khi đi làm về. Nào là lấy quần áo đi tắm, nào là đấm bóp massage. Mọi lần vợ lão coi khinh không quan tâm làm gì. Nhưng từ ngày có tiếng đồn lão qua lại chăm sóc cho mụ Xuyến, vợ lão sinh nghi, vẫn đang âm thầm điều tra mọi chuyện. Kẻ thần làm đàn bà không đẻ được con trai cho nhà chồng, nó cực khổ trăm bề như vậy đấy. Sáng hôm sau, đúng như dự tính ban đầu, mụ Xuyến bế thằng cu Nhện chưa tròn 1 tháng tuổi qua nhà bà nương nhận lại tổ tiên của mình. Chưa bao giờ mụ lại run sợ như lúc này. Những lần trước bước đến cổng không mắng chửi, không ăn vạ, thì cũng buông những lời ác ý. Này bà nương mở cổng mời mụ vào nhà, mụ lại e dè sợ sệt. Dạ chị, em bế cháu sang có sớm không ạ? Không sớm, cô vào nhà đi, tôi nấu đồ xong hết rồi. Mụ gật đầu vâng dạ, như cô Tấm trong chuyện cổ tích ngày xưa. Bước chân nhẹ nhàng chứ không còn thấy bóng dáng mụ Xuyến chanh chua ngày nào nữa. Bà nương không mấy để tâm, ánh mắt của bà đang nhìn chằm chằm vào khuôn mặt say ngủ của cu Nhện. Đúng là trẻ con đêm ngủ ngày thức, vô tư bình thản trước cuộc sống này. Có điều khuôn mặt này không giống với chồng của bà. Nhờ ánh sáng ban ngày chỉ rõ, khuôn mặt này nó đích thị giống ai đó mà bà còn chưa nhớ ra. Bỗng đôi chân của bà khựng lại, bà thất kinh sợ hãi.
Chẳng phải khuôn mặt kia giống lão Sáu đến 9 phần sao? Kẻ đã hãm hiếp quấy rối cuộc sống của bà. Tại sao khuôn mặt đó lại xuất hiện trong nhà của bà, xuất hiện trên cơ thể của con trai chồng bà được? Bà run rẩy cố giữ bình tĩnh bước vào bên trong. Thái độ khác lạ của Mụ Xuyến lúc này cũng tố cáo tất cả, từ hành động cử chỉ như người nói dối sợ bị phát hiện. Căn nhà chỉ còn tiếng tích tắc của đồng hồ treo tường. 9 giờ sáng, bà vẫn không muốn làm lễ nhận con cho chồng. Bác Nương, bác còn đợi ai nữa hay sao mà còn chưa tiến hành ạ? Cô Xuyến này, cô có chuyện gì giấu tôi phải không? Tại sao cô nhẹ nhàng ăn nói nhỏ nhẹ, không tức giận ăn vạ như trước đây nữa? Có phải đứa bé này không phải là con của ông Hoạt đúng không? Chị nói gì thế hả? Tôi giấu gì đâu chứ? Giấy xét nghiệm chị cầm, kết quả của bệnh viện rõ ràng, chị còn nghi ngờ cái gì? Sao cô phải lắp bắp như vậy chứ? Ở cái huyện nghèo này, 3 cái tờ giấy giả mạo có tiền là làm được ngay. Tôi sẽ lên bệnh viện điều tra lại. Tôi chỉ muốn hỏi cô, đứa bé này là con của lão Sáu có phải không? Như có tia sét đánh trúng não bộ của Mụ Xuyến, chân tay rung theo nhịp, bàn tay bế con không vững. Mụ ta nhìn chằm chằm vào mặt của bà nương, mắt nhuốm màu bi thương đổ lệ. Đúng là cái thứ đẻ trộm, nghiễm nhiên đứa bé sẽ giống y chang cái người đưa giống, chạy đâu cho thoát, lưới trời lồng lộng. Sự thật mãi là sự thật, vừa sợ lão Sáu dọa giết, vừa sợ bà nương bóc mẽ cho thiên hạ. Chuyện mà đến tai vợ của lão Sáu, Mụ sẽ sống ra sao? Mụ Xuyến hai tay bế con, hai chân khuỵu gối khóc lóc. Chị nương ơi, là em sai rồi, em có tội, em cắn rơm cắn cỏ lại chị, tha mạng cho em được giải thích, không mẹ con em chết mất. Vậy những gì tôi vừa nói là sự thật sao? Thật kinh tởm, cô muốn giải thích cái gì? Em xin chị tha mạng cho em, để em được nói rõ ràng cho chị nghe, không chừng lão Sáu giết em mất. Phẫn nộ và tức giận, bà nương đứng còn không vững. Câu chuyện này là như thế nào chứ? Âm mưu nào ở phía sau liên quan đến cả lão Sáu khiến bà đau lòng thế này? Bà già rồi, không thể chịu đựng thêm những cú sốc như vậy nữa. Bà cúi người lại ghế ngồi xuống, giọng nói đanh thép. Bây giờ cô nói đi, em dâu tôi đưa con trai nó đi học sắp về rồi. Nếu không nói nhanh, tôi sẽ cho cả làng này biết sự thật. Em nói, sự thật là những gì chị thấy. Củ Nhện đúng là con của lão Sáu, không phải con của ông Hoạt. Em sai rồi, là em có mắt như mù chị ơi. Tại sao cô làm vậy? Cô nói đi, cô hãy đứng trước ban thờ của ông Hoạt mà thề thốt cho tôi. Bà nương gằn lên từng đợt dữ dội. Sự nhẫn nhịn bị người ta chà đạp còn đau hơn là cái chết. May cho bà còn tỉnh táo để nhìn nhận lại sự việc. Và thật may vì đứa bé không phải là con của chồng bà. Bà tức giận bên ngoài mặt, nhưng trong lòng thật ra nhẹ nhõm vài phần. Mụ Xuyến để Cu Nhện nằm dưới sàn nhà. Thằng nhóc cũng li bì say ngủ, không hề biết có cuộc chiến đấu lửa giận ngùn ngụt quanh mình. Mụ bỏ mặc con, bỏ lại chiếc di ảnh của ông Hoạt, khóc như cha mẹ mình qua đời. Anh Hoạt ơi, anh sống khôn chết thiêng, tha tội cho em. Chị nương ơi, em lỡ dại, em ăn nằm với lão Sáu. Em nghe lời hắn xúi giục, làm chuyện tệ bạc với chị, ăn vạ, đổ oan. Chuyện gì em cũng dám làm. Nhưng chị ơi, có hương khói anh Hoạt, em xin thề. Từ lúc có thằng Nhện, em nhìn mặt con mà sống. Em biết em sai, em muốn nhận tội. Xin chị tha thứ cho em. Cô nói vậy là sao? Nếu hôm nay tôi không phát hiện ra, thì cô còn lừa dối tôi đến bao giờ? Cô có rụt cổ như rùa thế này không? Hay là cô vênh váo nhạo báng tôi, coi tôi ngu như một con chó? Em không có ý lừa dối bác thêm đâu ạ. Em thề, tối qua em đã muốn dừng lại. Nhưng ông Sáu, ông ta sẽ giết em và Cu Nhện nếu như không chịu nghe lời. Chị ơi, em cũng khổ tâm lắm. Chị tha cho em đi. Em mới sinh xong, em cũng không có ai ở bên chăm nom. Em hết đường sống mới phải nghe theo lời của lão.
Cô nói nhiều như vậy để làm gì? Sự thật vẫn là sự thật. Cái mặt con trai cô nó như vậy, y chang thằng Sáu mà cô dám đổ tội cho chồng tôi. Đêm đêm ông ấy hiện hồn về sẽ bóp chết cô. Nghe đến đây Mụ Xuyến quắc mắt nhìn bà nương, hai đầu gối di chuyển nhanh nhẹn đến trước ghế bà ngồi, đôi mắt đục ngầu, bi thương, hối hận, chứ không còn vướng víu sự ghê rợn nữa. Bà nương nhìn thấu được hết sự tình, nhìn ra mâm cơm thịnh soạn phía trước mà nhoi nhói cơ tim. Em sai rồi, chị nghe ít nghe nhiều cũng thương em biết chấp nhận cái sai. Nhưng chị ơi, em bị ép uổng, bây giờ hắn biết sự thật. Đêm nay hắn sẽ ném em và con em xuống ao làng. Em chết không nhắm mắt chị ơi. Lão Sáu không nhẽ lại máu lạnh giết cả con trai lão, máu mủ của lão sao? Cô đừng ăn nói hàm hồ. Em thề, có linh hồn của anh Hoạt, em không nói dối. Hắn bạo lực với em, đánh đấm không thương tiếc. Hôm nay dặn em qua đây ăn vạ chị, đòi tiền của chị. Em sợ hắn lắm nên em phải làm theo. Chị hãy tin em dù một lần thôi. Em cắn rơm cắn cỏ lại chị. Đứa trẻ bỗng dưng khóc ré lên như ai cào cấu vào thân thể sơ sinh. Bà nương cũng quên đi ngọn lửa giận trong mình, bảo Mụ Xuyến bế lấy đứa con mà dỗ dành. Bà còn đang suy tính không biết phải làm gì lúc này, vạch mặt lão Sáu để thiên hạ này chì chiết báng bổ lão. Mụ Xuyến cũng không có đường mà nương thân trong làng này. Nhưng nếu bà làm như vậy, liệu có ác lắm không? Giống như trước đây bà từng bế con rời làng, cũng bị người đời xỉa xói. Bà thấu hiểu được cảm giác bị khinh miệt. Bà muốn cho Mụ Xuyến cơ hội để chăm con. Nhưng lão Sáu bà nhất định không buông tha. Tiếng khóc của cô nhện mới nín được giây lát, thì từ ngoài cổng cô Phượng bước nhanh vào trong nhà, mặt hầm hầm không nói không rằng, tát thật mạnh vào má của Mụ Xuyến một cái đau điếng. Chưa hả dạ, cô Phượng còn mắng chửi không tiếc lời. Còn điếm thì ra là mày dám đổ oan cho anh trai và chị dâu tao. Hôm nay tao không giết mày, tao không làm người. Mụ Xuyến sợ tái mét mặt mày, chạy về phía sau bà nương tìm sự che chở. Bà nương vội vàng đứng dậy, đe nạt cô em chồng. Cô Phượng, mạnh tay quá rồi đấy. Hay, mạnh cái gì mà mạnh? Loại đĩ điếm này phải dốc xương, bôi vôi, chứ ở đó mà nhẹ. Chị bênh gì cái loại nó, chị tránh qua một bên đi. Chị không xử nó, để nó leo lên đầu mình nó ngồi à? Rồi không để cho bà nương nói thêm, cô Phượng đuổi theo Mụ Xuyến, chạy vòng quanh cả căn nhà. Một mớ hỗn độn ngay trước mặt. Bà nương phải tiếp tục gào lên. Thôi ngay đi, cô có biết thằng bé còn chưa uống được tí sữa nào không? Chị còn bao che cho lại nó, hôm nay em phải giết nó. Không cần cô giết, cũng có người giết thay cho cô rồi. Nghe đến đây cô Phượng mới dừng chân, ý nghĩ lóe lên một chi tiết quan trọng. Hóa ra cô không cần ra tay, lão Sáu cũng không để yên cho Mụ. Còn đang chần chừ bàn kế hoạch với chị dâu, thì chân của cô Phượng bị hai tay của Mụ Xuyến túm chặt. Thân hình bò dưới nền gạch cũng hoảng hốt bật khóc. Em xin chị, cứu em với, đừng để em bị giết. Em còn phải nuôi con. Em đã hơn 40 tuổi rồi, không thể mãi lông bông mãi được. Ông trời cho em một mụn con, xin hãy cho em được làm người tử tế. Em không hề đụng chạm gì anh Hoạt cả, đến nói chuyện cũng chưa bao giờ. Em không đĩ điếm gì với anh Hoạt hết. Thế nên hai chị ơi, làm ơn cứu em, giúp em một lần thôi. Thả tay ra, bế con cho nó bú đi, để cho nó chết khát phải không? Vâng, em biết rồi. Cô Phượng ra oai quát lớn, khiến Mụ Xuyến giật thót tim, lại mò mẫm bế đứa con nằm riêng một góc nhà đang khóc lớn cho ti mẹ. Khi nãy cô tức giận như chính mình bị phản bội, nhưng suy cho cùng, anh trai cô không hề phản bội chị dâu, và đứa bé kia chả liên quan gì đến họ hàng hang hốc nhà cô cả. Thế thì vui rồi, chị dâu không bị mang tiếng có chồng lăng nhăng, mọi chuyện rõ ràng đã được giải quyết xong xuôi, vô cùng đơn giản. Thế nhưng bà nương lại đang suy tính rất nhiều điều mà hai đàn bà xung quanh không hiểu. Bà đã biết được mục đích của lão Sáu là muốn có tiền, vì tiền mới đổ oan cho ông Hoạt, vì tiền mà 5 lần 7 lượt muốn hại bà. Bà muốn trả thù thì phải có đồng minh. Nghĩ ngợi một lúc,
bà quay mặt vào giường nói với mụ Xuyến. Nếu sự việc bại lộ, mọi chuyện không thành, thì cô đối mặt với lão Sáu thế nào? Em thật sự chưa biết chắc, nhưng 9 phần là hắn sẽ giết em. Hắn phải đi vay nặng lãi để đút lót tiền cho bác sĩ, cờ bạc nhậu nhẹt. Hắn còn lo cho em suốt thời gian qua nữa chị ạ. Em như cây tầm gửi không thể nào thoát tội. Em sợ lắm. Biết sợ mà còn làm. Thế cô không nghĩ đến việc vợ của lão sẽ tìm đến cô, đánh ghen với cô hay sao? Nghe bà nương nói đến đây, mắt của mụ mới bừng tỉnh. Mụ chưa bao giờ nghĩ đến điều này. Giây phút nào đó trước kia còn cười khẩy khinh bỉ cho vợ của lão vì không đẻ được con trai. Mụ còn tự hào vì được lão coi trọng, một bước lên mây, chiếm đoạt tiền của và trái tim của người đàn ông đó. Nghĩ đến mà rùng mình, mụ lý nhí. Em đã sai từ lúc em được sinh ra. Thật sự con đường em đi quá tối tăm rồi. Nếu vợ hắn mà biết, chắc em chỉ còn đường bỏ xứ mà đi thôi. Cô muốn giữ đứa con này, muốn được sống yên ổn chứ? Cô quyết tâm chứ? Vâng, em muốn, rất muốn. Em đã muốn hắn dừng tay lại rồi, nhưng hắn không nghe lời khuyên của em. Hắn ta đáng sợ, chị không biết được đâu.